Alo, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu vào một cái bài và một cái công cụ rất là quan trọng, đó là công cụ pen nhá. Công cụ pen trong thiết kế là một trong những cái công cụ tạo ra những cái bố cục dạng phức tạp, và chúng ta sẽ phải tận dụng, và chúng ta phải ngồi chúng ta sáng tạo ra rất nhiều những cái bố cục tương xứng nha. Ok, để muốn làm được điều này thì chúng ta sẽ tạo ra một khổ giấy mới như thông lệ bình thường. Đó là chúng ta sẽ tạo ra new này. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi đó là cái một chiều là 21, một chiều là 29.7 về cái khổ giấy của chúng ta đang là khổ giấy A4 nhá. Các bạn nhớ nhá. Ok. Sau khi mà chúng ta chọn vào cái khổ giấy A4 xong ấy thì các bạn lưu ý cho mình đó là chúng ta ấn vào create. Đó là cách tạo ra một cái khổ giấy nhá. Rồi. Thì hôm trước thì mình sẽ chia sẻ trước là những cái bạn nào mà khi mà làm cái chữ mà chúng ta chưa đổ được gradient thì các bạn phải làm thao tác này. Ví dụ như là gradient. Ok, và sau khi mà chọn vào gradient thì các bạn lưu ý cho mình là mình sẽ bật và tắt cái mic đi, bởi vì là có nhiều bạn này. Đó. Ok. Để muốn đổi được cái gradient của cái trường hợp này thì cái phiên bản 2023 thì nó rất là đơn giản, nhưng mà những cái bản mà đời nó thấp hơn chẳng hạn thì nó sẽ gặp rất nhiều vấn đề, cũng có thể là chúng ta không đổi được, thì các bạn lưu ý vào đây cho mình. Để muốn đổi được gradient trong một đối tượng thì các bạn hãy chọn cho mình cái thuộc tính đó là cái apparent. Các bạn sẽ nhìn vào đây ạ. Và để đổ được gradient, ví dụ mình đổ gradient này nó không có nhận này, các bạn nhìn nhá. Đó, thì mình sẽ chọn vào biểu tượng này. Sau khi chọn xong thì mình sẽ chọn vào biểu tượng là dấu 3 gạch như này nhá. Các bạn nhìn chưa? Sau khi chọn 3 gạch xong thì các bạn sẽ chọn vào add new fill. Add new fill là ngay lập tức là chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng đó là gì? Ở đây nó sẽ có thuộc tính là sinh ra một cái biểu tượng cho các bạn về màu. Thì lúc này bạn chỉ cần chọn vào gradient là tự được luôn. Đó, thế là xong. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo? Đã có thầy ạ. Đấy, nếu mà trường hợp bạn nào mà rơi trường hợp này thì chúng ta sẽ làm như này nhá. Rồi, ok, bây giờ thì chúng ta sẽ đi tiếp đến cái công cụ pen. Nào các bạn nhìn vào đây. Công cụ pen được ký hiệu là chữ P. Chữ P phở nhá, các bạn nhìn chưa? Và trong cái công cụ pen này nó có rất nhiều những loại công cụ như là P số 1, P cộng, P trừ và công cụ Shift C. Thì 4 công cụ này là 4 công cụ rất là quan trọng cho việc mà mình tạo hình nhá. Hôm trước thì chúng ta mới chỉ tạo hình bằng cái công cụ phím A, rồi công cụ hình vuông. Đó, thế thôi. Còn cái công cụ pen thì nó sẽ giúp cho chúng ta được cái điều gì thì các bạn nhìn vào đây. Nhìn nhá. Lúc này thì mình sẽ mượn một cái công cụ như sau, và chúng ta sẽ bắt đầu với một cái hình. Và chắc chắn là cái hình này thì các bạn cố gắng làm sao tìm cho mình một cái thiết kế. Đây ạ, mình sẽ đổ một cái màu xanh cho các bạn. Để muốn sử dụng được công cụ pen thì chúng ta ấn vào P nhá. Các bạn ấn vào P này. Được chưa? Sau khi chọn vào P xong thì bạn hãy chọn cho mình một cái màu sắc, cũng có thể nó khác biệt đi. Ví dụ chúng ta có thể chọn một màu ghi sáng như thế này. Được chưa? Và chúng ta sẽ chọn vào vị trí là pen dạng 2 điểm, pen 3 điểm, pen 4 điểm, 5 điểm, 6 điểm, 7 điểm, 8 điểm. Thì lúc này các bạn nhớ cho tôi là khi mà tích vào đây một cái thì chúng ta sẽ chọn vào đây một vị trí. Nó chỉ có 2 điểm là pen số 1, và kéo dài lên đây là pen số 2, và tôi đang đi đường thẳng. Không có một cái gì gọi là di chuyển chuột hay cái gì cả. Tích một phát, tích vào cái thứ hai là xong. Và sau khi làm xong thì cái này bạn sẽ dứt và thoát lệnh cho mình bằng cái nút là ESC ở góc trái màn hình nhá. Được chưa? Lúc này cái đối tượng của chúng ta đang là màu gì? Chúng ta sẽ có một cái màu gọi là màu ghi. Các bạn nhìn chưa? Sau khi đã có một cái màu ghi xong thì bạn Shift X cho mình để nó đảo ngược giữa màu và nét cho nhau. Được chưa? Ok. Sau khi đảo màu và nét cho nhau xong thì chúng ta sẽ có một cái thuộc tính như này cho các bạn nhá. Và chúng ta sẽ thực hiện thao tác là tôi cũng tương tự như vậy. Tôi sẽ tạo ra một cái pen và chúng ta sẽ tích từ đây đến đây. Bài này thì rất là quen thuộc của chúng ta đã có thể dùng bằng phím A được. Và chúng ta lại thoát lệnh bằng nút là ESC ở góc màn hình bên tay trái ở phía trên. Đó là thoát lệnh Escape đấy. Các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một tí nữa, và chúng ta tích vào đây một tí nữa.
Đó. Sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì các bạn sẽ có 3 cái nét của chúng ta. Thì cái nét số 1, nét số 2, nét số 3 thì nét số 2, nét số 3 tôi dùng phím Y ngắn tôi chỉ để copy cái nét. Và chúng ta phải kiểm tra rằng là cái bài này nó sẽ liên quan đến cái nét nhé. Cái nét của chúng ta đây là nét chỉ có gì chỉ có một giá trị đó là về nét thôi mà không có màu đối tượng. Các bạn nhìn này, nét và không có màu, được chưa? Và sau khi bạn đã lựa chọn xong cái vị trí này thì chúng ta sẽ thuộc tính như sau là chúng ta sẽ quét qua cả nét. Đây là nét của đối tượng và đây là hình của đối tượng, và chúng ta thực hiện thao tác cắt giao giữa nét và hình. Nhưng trước khi cắt giao giữa nét và hình thì các bạn nên điều chỉnh lại, bởi vì là các vị trí mà chúng ta thêm ra nó chính là phần tạo ra một cái chuyển giao về sắc độ của thiết kế, được chưa? Lúc này thì các bạn sẽ kéo phóng to cho tôi, và tất cả những phong cách này các bạn có thể hợp với đồ ăn, rồi các bạn có thể hợp với những cái phong cách cho đàn ông, hợp với thể thao, đó, thế thôi. Và lúc này thì chúng ta sẽ quét qua toàn bộ tất cả các nét phía trên. Đây là nét này, và đây là hình này. Cắt giao giữa nét và hình thì chúng ta sẽ chọn nhá. Nhìn này, hôm nay tôi sẽ dạy cho bạn lệnh cắt giao giữa nét và hình như sau. Để muốn cắt giao giữa nét và hình, chúng ta sẽ quét qua nét và giữ Shift chọn vào hình, được chưa? Lúc này chúng ta chọn tất cả rồi. Và tất nhiên có một cái bảng rất quan trọng trong vấn đề in nút của các bạn, đó là gì? Chúng ta dùng Shift F7. Và khi dùng Shift F7 xong thì các bạn để ý cho tôi là lúc này chúng ta sẽ có một cái công cụ Pathfinder, và chúng ta sẽ có cái công cụ đầu tiên của dòng số 2. Dòng số 1 đâu? Đây, dòng số 1 đây. Và đây là dòng số 2 đây, và công cụ đầu tiên của dòng số 2. Nó sẽ thực hiện một cái lệnh cắt giữa nét và hình cho các bạn, và chia cái hình ở phía dưới thành 1, 2, 3, 4 phần khác biệt. Từ những cái nét đấy là thức cắt. Bạn tích vào đây. Và tất nhiên đây là một trong lưu ý là khi bạn vẽ cái nét ra thì bạn có thể vẽ rất dài ra, chứ không nhất thiết phải bằng mép của cái hình màu xanh đâu ạ nha. Chúng ta tích vào đây, này cắt giao giữa nét và hình. Và sau khi đã cắt giao xong thì đối tượng này tồn tại giữa giá trị đó là group, nên là các bạn sẽ chuột phải và ungroup. Đó, và sau khi ungroup xong thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có một cái thuộc tính cho các bạn, được chưa? Nào, các bạn nhìn này. Ở đây có một cái thuộc tính cho các bạn. Đấy nhá. Và lúc này theo thông lệ bình thường thì chúng ta sẽ chọn vào cái màu này là màu thứ 2, và tôi sẽ thay đổi màu đi, thay đổi màu cách thay đổi tông. Tiếp theo cái màu thứ 3 này tôi dùng phím Y ngắn tôi chỉ vào cái màu thứ 2, và cũng tương tự như vậy, bắt đầu tôi mới thay tông lên làm tông tiếp theo, tông thứ 3. Và cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ chọn vào cái này nữa, thì tôi sẽ chọn vào Y ngắn rồi tôi chỉ màu này để trùng màu với nhau, và bắt đầu tôi thay đổi tông. Đó. Thì lúc này khi chuyển giao từ 1 đến 2 thì các bạn sẽ nhìn thấy nó rất là dễ dàng trong việc thiết kế của chúng ta. Đấy, các bạn có nhìn đâu ạ? Và tất nhiên là với cái cách như này thì các bạn sẽ chọn cái phương pháp cuối cùng là cái xác định là mình sẽ đưa ảnh vào, thì bạn ấn vào Ctrl C và Ctrl F và bạn để ở trong cho được. Nguyên tắc là cứ cái gì to thì nằm ở phía trên, nhỏ thì nằm phía trên, và to thì nằm ở phía dưới. Và lúc này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu sáng, thì đây là cái công cụ bố cục mà chúng ta có thể làm được. Trong vấn đề công cụ bố cục này thì người ta cũng có nhiều nền tảng để cho các bạn lựa chọn. Ví dụ các bạn có thể tạo ra những cái vết cắt và tạo ra sự chuyển đổi rất là khác biệt. Ví dụ có những người thì người ta sẽ chọn là pen, đây là pen nhá. Và tất nhiên là người ta sẽ chọn là phương thức là một tí vào đây và chọn một tí vào đây. Đây là sự trang trí đây. Và chúng ta sau khi làm xong thì chúng ta thoát lệnh Escape. Lúc này cái biểu tượng này của các bạn thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu sắc. Ví dụ tôi chọn màu xanh và tôi ấn vào Shift X nhé. Chọn màu xanh là màu của đối tượng, màu xanh là Shift X là nét của đối tượng. Sau khi đã chọn xong cái này xong thì bạn này chọn vào pen tiếp theo một lần nữa, và bạn sẽ tích vào đây cho tôi, và tôi sẽ tích cao hơn. Và tôi sẽ ấn thoát lệnh. Cũng tương tự như vậy thì cái miếng thứ 3 thì tôi sẽ chọn vào pen và tôi lại chọn vào vị trí dưới, và tôi sẽ chọn cao hơn nha. Đấy, và lúc này thì sau khi tôi chọn thoát lệnh thì tôi sẽ chọn như này. Và cái đối tượng này thì các bạn lưu ý rằng là tôi cho lên trên tất cả nhé, nó là màu như thế này và nó chưa đủ độ sáng, nhưng mình có thể tích vào cái nét đó và tăng cái độ sáng lên để cho nó khác biệt so với cái nền ở dưới đi. Bởi vì cái giá trị tương phản thì chúng ta muốn để vào đây. Đây là trang trí của chúng ta. Và sau khi đã trang trí xong thì các bạn để ý cho tôi nó là gì? Cái nét này của chúng ta nó sẽ có một cái nét chấm chốc này. Các bạn nhìn thấy chốc chưa? Chúng ta tích vào đây một cái thì chúng ta sẽ có một cái vị trí đó là gì? Tôi tích vào đây và tôi gõ vào đây.
Có nghĩa là cái nét này bạn muốn mà cho nó gần nhau thì bạn sẽ ấn vào phím 2 cho tôi, được chưa? Và cũng tương tự như vậy, bạn tích vào đây cho tôi và tích vào đây, giữ shift tôi chọn cái phím Y ngắn và chỉ vào đây thì tất cả những đối tượng này sẽ cùng đối tượng của chúng ta hết. Đó, sau khi đã làm xong thì cái vị trí này của các bạn thì các bạn để ý cho tôi là nếu nó là nét liền mảnh liền như này thì các bạn có thể trang trí bằng những cái hình thức là vẽ ô vuông hay cái gì đó tùy các bạn, có thể tạo ra tín hiệu. Nhưng cũng có thể là các bạn sẽ chọn vào cho tôi để làm gì, để cho nó trở thành một cái nét liền là không có cái này. Và nét liền không có này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sổ xuống, tôi chọn vào vị trí là chọn vào đây mũi tên. Đó, tại vì chọn vào cái này thì ở đây nó có thuộc tính là mũi tên ở bên tay trái bên tay phải của các bạn, thì lúc này cái hình của chúng ta nó sẽ có ý nghĩa cho việc là tạo ra một cái tín hiệu rất là mạnh cho việc thiết kế của chúng ta. Và tất nhiên là cái này nó sẽ liên quan đến giày dép rồi các thứ rồi. Đó, thì tất nhiên là lúc này thì ở đây nó có một cái hạn chế là nó không thể nào cái màu trên là dùng hòa trộn được, bởi vì nó là tách biệt nhá, nhìn chưa? Trong cái phương diện này thì các bạn có thể chọn vào công cụ pen và bạn cắt lên một đường cho tôi, cũng là một cái cách. Và chúng ta thoát lại. Với cái điều này thì tôi sẽ chọn vào đối tượng số 1, tôi chọn đối tượng số 2. Và các bạn nhớ cho tôi là tôi chọn 1, chọn 2 như thế này này. Tôi chọn một cái này và tôi chọn cái này, tôi ấn vào Ctrl G. Sau khi Ctrl G xong thì tôi sẽ chọn đối tượng này và tôi chọn vào đối tượng này. Đó. Sau đó thì các bạn sẽ chọn phương thức là Shift F7 là cắt giao giữa nét và hình. Các bạn sẽ nhìn thấy là cắt giao giữa nét và hình xong thì cái đối tượng của chúng ta nó sẽ được như này, thì tôi sẽ cắt bỏ đối tượng đi, đối tượng đang group, tôi chuột phải chọn vào Ungroup này. Đó, thế là nó đã xuống rồi thì cái này tôi cho xuống dưới tất cả này. Cái này tôi cũng cho xuống dưới tất cả này. Và cái màu này thì tôi sẽ cho nó giá trị này, một là đậm hơn hay là sáng hơn. Bởi vì thực ra là đây là tiêu chí để chúng ta có thể tạo được những cái giá trị như thế này. Nó đậm hơn kéo. Rồi, bên này của chúng ta thì cũng tương tự như vậy. Tôi chọn vào phím, chọn vào một cái màu. Có thể nó chậm hơn. Cái chậm hơn nó sẽ giúp ích cho chúng ta được cái gì thì chúng ta phải nhìn để chúng ta làm. Các bạn nhìn không ạ? Rồi, sau khi đã làm xong thì chúng ta cũng có thể là có một sự lựa chọn nữa là chúng ta sẽ tích vào đây một điểm nữa và chúng ta sẽ chọn là pen và chúng ta tích vào đây một điểm nữa và chúng ta sẽ kéo lên đây. Và thậm chí là các bạn có thể kéo thẳng trực tiếp lên đây chẳng hạn. Đấy, thế thôi. Và sau khi đã làm xong thì tôi chọn vào phím của tôi và tôi sẽ chọn vào phím Y ngắn để chỉ vào đây là nét, cái nét mà tôi sẽ copy ra là nét màu xanh. Đấy, các bạn có nhìn không? Và sau khi đã có nét màu xanh thì tôi cũng có thể chọn vào nữa, đó là cái giá trị chốc của chúng ta là không có một cái hiệu ứng gì cả, tôi sẽ trở về 5. Đó, thì cái nét của tôi là đơn giản là như này thôi. Đấy, bạn có thể dùng phương pháp là hòa trộn. Bạn có thể chọn vào overlay. Rồi, đấy, các bạn nhìn ra, và tất cả những cái nét này thì các bạn có thể chọn vào overlay. Và lúc này tôi thay đổi các kích thước, ví dụ 30 một thằng, ví dụ hoặc là 50 một thằng, hay là 80 một thằng, được chưa? Rồi, phương thức thứ hai của các bạn là gì? Sau khi tôi chọn xong này, tôi chọn lên trên tất cả, tôi chọn 100%. Rồi, cái miếng thứ hai này tôi sẽ dùng phím Y ngắn và tôi chỉ vào đây, tôi cũng copy luôn là 100%. Và cái thứ ba tôi cũng tương tự như vậy, Y ngắn tôi chỉ vào đây, tôi lấy được cái miếng thứ ba. Vậy thì ba cái hiệu ứng này nó sẽ tạo ra một cái tín hiệu như thế này. Và cái đối tượng này là đối tượng cuối cùng của các bạn, thì các bạn sẽ dùng phương pháp là Ctrl C và Ctrl F và chúng ta sẽ đẩy nó vào trong. Lúc này thì các bạn tha hồ là bạn chọn một cái màu sắc để nó phù hợp rồi. Lúc này thì chúng ta sẽ chọn một cái vị trí là tích vào đây, để chúng ta tích vào đây. Được chưa? Đã xong. Sau khi đã làm xong cái này thì các bạn sẽ chọn vào file, rồi các bạn sẽ chọn vào phần plate để làm sao chúng ta sẽ chốt lại cái vấn đề về phần download. Rồi chúng ta sẽ chọn vào cầu thủ, hay chúng ta chọn vào đồng hồ, hay là chúng ta chọn vào cái gì đó tùy các bạn. Ví dụ như là chúng ta chọn vào đồng hồ chẳng hạn. Thì trong cái phần này thì các bạn biết rồi là chúng ta sẽ chọn vào cái hiệu ứng. Tôi sẽ chọn vào hiệu ứng như này. Đấy, nó có rất nhiều hiệu ứng. Và cái hiệu ứng nào nó phù hợp với cái hình đó thì tôi nghĩ rằng đây là cái hình khá phù hợp. Tôi sẽ kéo vào đây. Được chưa? Rồi, sau khi làm xong thì cái ảnh này muốn chui vào hình thì tôi sẽ ấn vào Ctrl Shift hoặc vuông bên tay trái và chọn vào đối tượng số 2 và Ctrl số 7, nhìn chưa? Thì lúc này cái hình này của chúng ta thì chúng ta kích đúp vào đây và dịch chuyển sang trái sang phải để làm sao cho nó phù hợp nhất. Ví dụ tôi kéo thu nhỏ vào đây một tí nữa. Rồi, tôi thu nhỏ vào đây một tí nữa.
Được chưa? Rồi sau khi mà đã lựa chọn được cái điều đấy thì tôi tích nút vào đây, phát để tự khắc nó sẽ có giá trị thôi. Được chưa? Ok, để tôi duyệt xong cái này đã. Mấy bạn này vào muộn quá. Rồi ok. Các bạn nhìn này, và sau khi mà đã lựa chọn xong thì chúng ta cũng phải trang trí bằng những cái pen của chúng ta nó sẽ nằm như thế nào để cho nó phù hợp. Thì mọi người có thể trang trí bằng những cái công cụ pen như thế này. Có những người thì người ta sẽ tích ở đây một điểm, người ta sẽ tích vào đây một điểm, người ta sẽ tích vào đây một điểm. Được chưa? Hoặc là các bạn có thể chọn ở đây giữ ship và bạn kéo dọc xuống đây cho tôi. Cái màu này các bạn có thể chọn lựa cho tôi là một cái màu xanh, hoặc cái màu xanh sáng hơn, và để cho nó một cái lệnh opacity có thể là 80 đấy, để trong suốt như vậy. Và sau đó thì bạn sẽ có một cái nữa, các bạn có thể kéo xuống đây. Đây là những cái hình của các bạn có thể thu nhỏ lại. Được chưa? Và cái việc thu nhỏ lại thì mình sẽ phải chọn phím ma để mình bắt đầu mình thay đổi một tí. Đó. Cái này thì các bạn dùng phím Y ngắn thì chúng ta có thể chỉ một cái màu tương xứng, và chúng ta cũng gõ vào đây giá trị là 50% hoặc 30% gì đấy tùy các bạn. Đấy, đây là chỉ là những cái hình thức để chúng ta trang trí một cái mẫu của thiết kế của chúng ta thôi. Được chưa? Rồi sau khi lựa chọn xong thì tại vì là cái này nó là một cái phiên bản mà các bạn nhớ là nó tách rời nhau, nên là cái việc mà chúng ta vo góc thì nó lại không phải là tối ưu được. Nhưng dù sao thì cũng tạo ra một cái cảm giác, và cái cảm giác này thì chúng ta sẽ chọn đến một cái chữ nhá. Lúc này thì các bạn sẽ để ý cho tôi là khi chúng ta chọn đến chữ, các bạn sẽ nhìn thấy rằng là chúng ta sẽ có một cái biểu tượng, đó là như là sau. Chúng ta chọn vào một cái nội dung. Mọi người để ý là chúng ta sẽ chọn một cái nội dung. Và nội dung của chúng ta thì thường thường đối với một cái phông chữ, chúng ta chọn một cái text. Và cái text này thì các bạn lưu ý cho tôi, nó là text của nam giới, nên là mọi người sẽ dùng phím Y ngắn và chỉ thẳng vào đây để là mình lấy một cái màu. Màu này các bạn có thể chọn cho nó sáng này, màu trắng này. Và cái phông chữ thì các bạn lưu ý cho tôi, đã là phông chữ nam giới rồi thì các bạn sẽ phải chọn những phông rất là chắc khỏe, nên là mọi người có thể sổ xuống và chọn một cái phông chắc khỏe. Chúng ta có thể lăn chuột và chúng ta tìm hiểu. Nếu bạn nào chưa có được phông đấy thì mọi người nên cũng tự tìm. Và tất nhiên cái nội dung này muốn đẹp hay xấu thì nó phải tùy thuộc vào vấn đề là chúng ta đã đi kiếm chưa. Chúng ta kéo đây cho nó to là nó đủ lớn rồi. Được chưa? Và sau khi đã chọn xong những cái vị trí này xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái text, và như tôi đã nói cho các bạn là text phần này thì chúng ta sẽ chọn cái text phụ. Và text phụ thì chúng ta sẽ có một cái nền tảng, đó là chọn vào một cái phông chữ nét rất là mảnh. Cái này thì mình sẽ chọn vào giá trị thực tính là nét mảnh thôi. Mình chọn một cái màu như này. Đấy, thì khi mà đặt như này thì các bạn sẽ thấy là nó cũng đã tạm ổn cho cái việc thiết kế của các bạn rồi, bằng cái công cụ pen của các bạn với cái hình mà chúng ta đang mong muốn. Và tất nhiên là để muốn cắt một cái đối tượng, tạo ra một cái tín hiệu cho cái việc thiết kế của các bạn. Ví dụ cũng có thể là các bạn sẽ có một cái nội dung thứ hai thì như thế này, và đối tượng nội dung thứ hai thì có thể là rất là nhỏ hơn như thế này chẳng hạn. Đấy. Thì đối với cái việc này thì chúng ta phải làm một cách nào? Ví dụ cũng có thể text nó dài. Thì các bạn lưu ý cho tôi là riêng text mà muốn làm được cái việc mà tại sao nó tốt hơn là so với Photoshop nhé, thì text mà chúng ta muốn cắt giao giống như một cái hình ấy thì text phải là phá vỡ định dạng. Và chắc chắn là phá vỡ định dạng thì các bạn sẽ chọn cho tôi thuộc tính là biến text trở thành đối tượng thường bằng Ctrl+Shift+O. Ok. Và sau khi mà chọn vào Ctrl+Shift+O thì các bạn sẽ có nhiều cái cách thức để lựa chọn nha. Chúng ta sẽ chọn vào đây Ctrl+Shift+O. Và sau khi mà chọn vào Ctrl+Shift+O xong thì đối tượng này chúng ta trở thành đối tượng thường rồi, thì cái này nó có một cái dở là nó sẽ không thể nào mà chúng ta lại đánh được tiếp được. Bởi vì đây là text tiêu đề rồi, chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta lại chọn một cái màu có thể là đậm hơn. Đó, đây ạ. Tôi sẽ tách cái này ra và tôi sẽ chọn cho nó một cái màu. Đấy, ví dụ như thế này thì nó sẽ có chiều sâu so với việc thiết kế của các bạn.
Rồi, phần thứ hai của các bạn là gì? Khi mà chúng ta chọn đến đây xong thì cái đối tượng của chúng ta, tại vì nó là đối tượng thường nên là chúng ta có thể phóng to và điều chỉnh điểm của nó bằng công cụ phím A. Chúng ta có thể cầm điểm này, chúng ta cầm điểm này và chúng ta kéo lên để nó bằng chiều cao của thiết kế của chúng ta, nhưng lại không ảnh hưởng. Tránh trường hợp nhé, nếu mà các bạn chọn chữ này mà không được kéo như này đâu nhé, các bạn nhớ chưa? Alo, cả lớp mình nhìn đoạn này chưa nhỉ? Cái đấy là kéo cả chữ đúng không thầy, chứ không được kéo cả chữ mà phải chỉ kéo như thế này thôi. Các bạn nhớ nhá, tích vào đây, bởi vì là sau này các bạn sẽ phải design về các cụm chữ typo này, chúng ta sẽ phải như thế này chẳng hạn. Và sau khi mà đã chọn xong này thì bạn có rất nhiều cách xử lý. Ví dụ như đây là một cái thương hiệu đồng hồ gì đấy chẳng hạn. Ví dụ tôi sẽ đánh không dấu đồng hồ Pháp. Ok, nó rất là dài. Và chính vì cái việc dài này thì các bạn sẽ phải nhớ là chúng ta sẽ cho nó to ra như này. Đây là một giải pháp mà các bạn có thể đặt vào đây như này. Được chưa? Và tất nhiên cái màu thì các bạn nhớ cho tôi là chúng ta sẽ chọn là đi quanh mấy cái màu mà chúng ta đang dùng thương hiệu thôi. Còn cái màu này thì tôi sẽ để cho nó trầm đi để cho tập trung phần chính. Và cũng có thể là cái màu như thế này để chúng ta có phần chính và phần phụ. Được chưa? Phần thứ hai nữa là trong cái phần chữ của chúng ta thì chúng ta có thể cách điệu thêm được nữa. Ví dụ chúng ta cần một sự mềm mại thì nó có thể đây là một giải pháp. Rồi cũng có thể đây là một cái cách thức mà ví dụ như là cái chữ dưới này của các bạn đặt như này. Nhưng có những lúc thì chúng ta sẽ đặt một cái cách khác, đó là chúng ta vẽ một cái pen. Chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm. Các bạn nhìn này của tôi chưa? Và chúng ta tích vào đây một điểm. Được chưa? Alo? Sau khi mà đã chọn xong này thì bạn nhấn Shift X cho tôi thì bạn sẽ thấy rằng cái cụm chữ của chúng ta bắt đầu nó hình thành cái giá trị design như thế này. Và tất cả những cái vị trí mà chúng ta đang làm nó có thể được nhả nhá. Được chưa? Rồi cũng có thể là cái chữ này đầu tiên này tôi có thể, tại vì là khi đã convert chữ rồi thì chữ đã trở thành đối tượng thường nên bạn có thể tích vào đây và chúng ta sẽ chọn vào đây có một cái màu chẳng hạn. Ví dụ tôi chọn một cái màu như thế này. Đó, các bạn nhìn này của tôi chưa? Và cái chữ của tôi thì cũng có thể, tại vì nó là nét mà nên là các bạn có thể chọn vào chốc và chúng ta sẽ đi có một cái sự đồng bộ như này. Cái này sai, chúng ta sổ xuống và chúng ta chọn và quay trở lại. Nhưng cái này thì lại đúng. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Các bạn hiểu này? Ok. Còn nếu mà chúng ta cảm thấy nó phức tạp thì ok, chúng ta bỏ cái này đi, chúng ta bỏ cái này đi. Bởi vì nhiều lúc khi mà mình ngắm lại cái này nó phức tạp quá thì mình được quyền thay đổi mà. Đúng không? Nhưng trước khi mà bạn thay đổi như này thì tôi khuyên các bạn hãy copy cho tôi thành 2 đến 3 cái giá trị. 2 đến 3 cái giá trị thì chúng ta sẽ tốt hơn cho các bạn. Và lúc này tôi sẽ chọn vào vị trí này, tôi chọn vị trí này. Tôi có thể chọn nó 0.75 vì cái nét nó bé hơn, cái mũi tên trông nó cũng xinh xắn hơn. Như vậy thì tự nhiên nó sẽ tập trung vào cái nền tảng của các bạn hơn. Được chưa? Alo, các bạn nhìn này của tôi chưa? Dạ có thể ạ. Rồi, ok. Và sau này thì các bạn cũng có những cái cách thức mà lựa chọn. Ví dụ có những cái cách là tôi tích vào đây. Nhìn không ạ? Đây là cái ảnh phía trong. Các bạn có nhìn thấy ảnh phía trong của tôi chưa? Alo? Dạ thấy rồi ạ. Dạ thấy thầy. Lúc này chúng ta sẽ vẽ một cái vị trí ở dưới đây một tí. Và cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu xanh thì nó sẽ che mất cái đồng chí này, đúng không các bạn? Các bạn nhìn này chưa? Và với cái cách che như này thì bạn có thể chọn vào Effect, chọn vào Blur và chọn vào Gaussian Blur thì tự khắc nó sẽ nhòe ra cho các bạn. Được chưa? Và sau khi đợi đủ nhòe rồi thì các bạn ấn OK giúp tôi thì cái này chúng ta có thể đẩy xuống đây. Và hãy chọn cho tôi một cái thuộc tính là multi, nhưng mà lúc này các bạn có đồng ý thấy là tôi đang chọn phía trong không ạ? Alo? Nhìn này chưa? Cái này là phía cái hình này là ở trên hình ảnh thầy cho vào đúng không thầy? Đúng rồi, mình chui vào thẳng vào trong cái mặt nạ của nó để mình làm cái thao tác để nó nhấn nhá cho cái tấm ảnh của chúng ta nó có chiều sâu thì thích lúc này em sẽ nhìn thấy nó có chiều sâu chưa? Và lại có tính đồng bộ cho việc thiết kế của các bạn, được chưa? Thì như tôi đã chia sẻ cho các bạn biết là lúc này thì chúng ta sẽ có những cái cách thức. Ví dụ cái màu này tôi không thích màu này nữa mà tôi phải dùng phím Y, tôi chỉ vào đây tôi lấy một tí màu vàng của nó để kéo màu, có tính kéo màu. Vậy thì chỗ này cũng phải đá một tí vàng của nó thì có được không? Thì lúc này tôi sẽ chọn vào đây và tôi chọn vào Y ngắn, tôi chỉ vào đây.
Nhưng trước khi là hai cái màu này nó khá là đồng bộ nha, thì chúng ta có thể nhân bản nó lên bằng Ctrl C và Ctrl F rồi chỉ vào đây lấy cái màu bên cạnh. Lấy về màu bên cạnh xong thì bạn sẽ gõ vào đây cho tôi là 80% để làm sao nó vẫn có cái giá trị cho các bạn là 50% như này. Nó hơi thiên về xanh. Các bạn có nhìn thấy cái điều này không ạ? Alo? Đã có thể. Đấy, có nghĩa là mình có thể đẩy lên một tí như này để nó đẩy đến lấy là vừa là tông xanh nhưng lại vừa tông nâu để màu nó sẽ khác biệt. Vậy thì cái màu này thì tôi sẽ đá một tí xanh bằng Ctrl C và Ctrl F cũng tương tự như vậy. Tôi sẽ chọn vào y ngắn, tôi sẽ lấy một cái màu bên cạnh nó này như này. Với màu này thì tôi sẽ chọn vào cho nó một giá trị tôi tầm khoảng 50%, hoặc là chúng ta sẽ chọn vào cho nó là khoảng 30%. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái sự kéo màu chưa? Alo. Dạ vâng ạ, tức là làm cho một lớp ở bên dưới thì xong cái màu. Đúng rồi, mình làm ở phía trên chứ, mình làm phía trên chứ. Phía trên. Chỉ có phải là cái màu xanh cộng màu nâu thì nó rõ ràng nó kéo màu, nhưng nó vẫn là không phải là một màu kéo sang chỗ khác, mà nó vẫn là màu đấy cộng thêm tí xanh mà nữa thì nó sẽ hợp lý hơn cho em. Em hiểu cái này chưa? Dạ hiểu thầy. Rồi, vậy thì cũng tương tự như vậy, thì ví dụ chúng ta muốn tạo chiều sâu thêm một lần nữa từ bên trái thì em có thể chọn vào vị trí tích đúc vào đây này, nhìn chưa? Cái này thì em có thể copy này, để chúng ta xoay cái dọc cái này ra, đúng không? Và chúng ta sẽ đẩy sang cái này. Đó, các bạn nhìn chưa? Và tôi tích đúc vào đây thì tự khắc tôi sẽ có một cái hình ảnh khá là chiều sâu như này rồi. Và tất nhiên là phần còn lại của chúng ta là chính là phần logo, như tôi đã chia sẻ cho các bạn đó. Tất nhiên cái này không có vo góc được, bởi vì nếu mà các bạn vo góc thì là làm câu chuyện khác rồi. Đây là một cụm chữ, được chưa? Chúng ta chọn vào file và chúng ta chọn vào phần plate, và cái này thì các bạn hãy chọn đến cho tôi một cái thương hiệu. Tất nhiên là thương hiệu thì các bạn biết rồi, là chúng ta sẽ chọn vào thư viện ảnh, và chúng ta sẽ chọn vào đồng hồ, rồi chúng ta sẽ kéo xuống. Chúng ta sẽ kéo xuống thì chúng ta có Omega, chúng ta có Rolex. Ví dụ bạn chọn Rolex này thì trông nó sẽ mỹ miều hơn rất là nhiều. Phần này thì các bạn để ý cho tôi là để muốn mà convert là đúng màu nhá. Các bạn nhìn thấy cái này chưa? Nào, convert đúng màu nhá, thì bạn sẽ sổ cái này xuống image tray của chúng ta và chọn thực hiện là 3 màu. Mọi người nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Đã có thầy. Có nghĩa là biến ảnh trở thành một cái vector nhưng mà dạng 3 màu. Và sau khi mà chọn 3 màu xong thì bạn ấn vào expand cho tôi, thì lúc này chúng ta có màu luôn. Thì chúng ta sẽ nhìn này, đây là nhìn thấy chưa? Đối tượng này tồn tại dưới hai dạng như sau, đó là dạng về group, nên là các bạn có thể chọn sử dụng một cái công cụ pháo hoa. Pháo hoa là chọn những đối tượng cùng màu này, bạn tích vào đây phát để tự phát nhìn. Các bạn có nhìn thấy cả cái màu trắng hay chọn không? Nhìn chưa? Vậy thì trong trường hợp này thì chúng ta chỉ có mỗi cái phong cách, đó là gì? Tự tách nó ra và chúng ta tự xóa thôi nha. Chuột phải ungroup ra và chúng ta sẽ xóa cái này đi. Đó. Và khi mà chúng ta chọn vào đây và chúng ta xóa này đi, chúng ta xóa này đi, xóa này đi. Đấy, chúng ta quét qua cái này Ctrl gì? Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì các bạn sẽ để ý cho tôi một thuộc tính như sau. Một là các bạn sẽ đặt vào vị trí này, hai là các bạn sẽ đặt vào vị trí mà theo kiểu hình như thế này chẳng hạn. Thì các bạn biết rồi là nếu mà tôi đặt như này thì chắc chắn là cái logo của chúng ta nó sẽ không nổi được đâu ạ. Các bạn nhìn thấy không? Thấy chưa? Bị chìm chưa? Vậy buộc lòng là các bạn sẽ phải nhớ một điều rằng là chúng ta sẽ phải chọn là logo bản âm hay bản dương để nó phù hợp hơn, được chưa? Alo. Dạ vâng ạ. Rồi tiếp theo nữa thì các bạn cũng phải tạo ra các phong cách về chất liệu để tập cái thói quen, đó là chúng ta tạo ra một giá trị chất liệu cho nó, có thể là chất liệu vải, chất liệu gì đó tùy các bạn, chất liệu da. Đấy, chúng ta sẽ chọn vào page. Vấn đề này thì các bạn sẽ chọn đến đầu E và chúng ta chọn vào Photoshop và chúng ta chọn vào G. Ở trong phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy bài tập của chúng ta thì nó sẽ có một cái vết áo vét nam, hoặc là chúng ta sẽ chọn một cái như thế này. Thì cái chất liệu vải này thì các bạn biết rồi. Các bạn có nhìn thấy chưa? Chất liệu nha. Và tất nhiên chất liệu như này thì như tôi đã chia sẻ cho các bạn biết là muốn làm chất liệu thì việc đầu tiên sẽ phải làm gì? Chúng ta sẽ cắt bỏ đường link. Bước số 2 là bạn sẽ cầm đối tượng này, bạn ném một phát vào trong cái phần và chất liệu hôm trước chúng ta đã được học. Thứ ba là bạn sẽ chọn vào Ctrl C và Ctrl F cho tôi. Ctrl C, Ctrl F để nhân hai bản, rồi tôi sẽ ấn vào đây là một bản. Thì cái chất liệu của chúng ta được như thế này.
Và tất nhiên là chất liệu được như này rồi thì các bạn cũng phải để ý cho tôi là nếu mà tôi chọn vào multi, có hai phương thức là bạn sẽ chọn multi thì chúng ta sẽ có một cái chất liệu vừa là chất màu xanh nhưng lại có chất liệu ở đằng sau thì trông nó cũng sẽ rất là đẹp cho các bạn được. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Đã hiểu ạ. Rồi, cũng tương tự như vậy, cũng có thể là tạo ra một sự điệu đà cho cái vấn đề design của các bạn. Thì bạn sẽ nhìn thấy cái vo góc của chúng ta ở chữ R thì chúng ta có thể vo kiểu này. Đấy, các bạn có nhìn chữ này của tôi chưa? Alo? Trông nó sang hơn thầy ơi. Ok, thì lúc này chúng ta cũng có thể là chọn vào đây và chúng ta tự vo góc thêm cái này để nó đi theo sự đồng bộ của chúng ta, đúng không? Đấy, thì đây là cũng chỉ là một cái cụm chữ mà chúng ta design làm sao cho nó hợp lý về mặt thiết kế thôi. Và tất nhiên vấn đề này thì chúng ta sẽ phải thay đổi thêm một vài cái màu sắc nữa. Ví dụ đây là cái nét của chúng ta. Các bạn có nhìn không ạ? Chúng ta được quyền chọn miếng 1 này, chúng ta chọn miếng 2 này. Được chưa? Và chúng ta chọn hai miếng này rồi thì chúng ta phải ấn vào Ctrl G để group lại. Sau đó thì chúng ta lại chọn cái nét này để làm gì? Chúng ta sẽ thực hiện thao tác là Ctrl C và Ctrl F để làm gì? Cắt giao với nét và hình đấy. Đây là hình này và đây là nét này, được chưa? Các bạn hiểu cái ý tôi muốn làm không ạ? Alo? Dạ, có. Rồi, vậy thì lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào đây và tôi chọn vào đây và tôi sẽ cắt giao cho nó. Và cắt giao thì chắc chắn là các bạn sẽ dùng công cụ Shift F7 rồi. Và cắt giao thì chúng ta sẽ cắt giao giữa nét và hình thì công cụ đầu tiên của dòng số 2 kích vào đây. Và đối tượng tồn tại dưới dạng group thì tôi ungroup. Thì lúc này ở đây nó có một cái phong cách như sau cho các bạn để cảm giác trong trẻo hơn thì các bạn chỉ nhìn này. Đây là một cái hình nền. Thì cái hình số 2 này nó sẽ tương tự nhau, dùng phím Y ngắn tôi chỉ vào đây. Và sau khi chọn xong thì hai cái hình này giống nhau, màu sắc như nhau thì cái hình số 3 sẽ là sáng hơn. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Nhìn thấy trong chưa? Alo? Các bạn có nhìn thấy cái hình của tôi chưa? Cái này mình cho màu nhạt hơn đúng không thầy? Cho màu nhạt hơn là cái màu nào? Cái màu này là màu nhạt hơn hay là Dạ vâng. Ok, thì em sẽ tích vào đây và em sẽ điều chỉnh về mắt của mình để làm sao nó vừa đủ sáng đó. Và thậm chí là những cái này của em này em sẽ phải làm sao chỉnh cho nó sẽ đậm hơn một tẹo nữa, chẳng hạn như thế này để nó sâu hơn này. Cái màu này xuống thì cũng phải sâu hơn tí nữa này. Đấy, thấy chưa? Và màu này với màu này giống nhau này, tôi chọn về Y ngắn, tôi chọn vào dưới màu đây. Được chưa? Rồi, sau khi mà đã lựa chọn xong thì cái màu này thì của các bạn thì bạn sẽ phải lại tích vào đây cho tôi một tí nữa để cho nó xuống dưới này. Ok. Em có thể làm phong cách này cho máy tính được nhé. Mọi người hiểu cái này chưa? Alo? Thầy ơi, thầy ơi cho em hỏi ạ. Ví dụ cái mà màu đậm màu nhạt này á thầy, là có cần phải kiểu trên dưới đậm nhạt hay như nào không? Theo đúng nguyên tắc là chuyển từ đậm nhá, đậm trung gian sáng, đúng không? Đậm trung gian sáng, có nhìn thấy không ạ? Dạ vâng. Dạ. Đấy, và cho xuống dưới tất cả thì em sẽ có một cái viền như thế này. Thì lúc này chúng ta đã hoàn thành xong một cái bố cục đầu tiên của một cái đồng hồ, một cái sản phẩm mà chúng ta áp dụng như thế này, được chưa? Rồi đến phần thứ hai thì các bạn nhớ đấy, giống như tôi vừa chia sẻ là trước khi bạn làm gì thì bạn nên copy thành 2 giúp tôi. Để thứ nhất là chúng ta sẽ phải chỉnh sửa được không? Và cũng nhắc lại cho các bạn để muốn giảm nhẹ dung lượng ảnh thì bạn có thể tích thẳng vào đây và làm cho nó mất đường link bên ngoài, đúng không? Rồi bước số 2 thì chúng ta sẽ vẽ một cái bố cục mới. Bố cục này thì các bạn sẽ nhìn thấy cho tôi là tôi sẽ tìm một cái hình ảnh như thế này. Chúng ta sẽ có một cái biểu tượng, tôi sẽ xoay theo chiều dọc để nó thiên về cái chuyện là chúng ta thiết kế một cái poster. Đó, và lúc này thì tôi sẽ cho nó đủ lớn lên nha. Và chúng ta sẽ làm sao? Ctrl Shift H để full màn hình, và cái màu thì tôi đã chọn một cái màu khá là đậm. Được chưa? Với cái màu như thế này thì các bạn nhớ cho tôi là chúng ta sẽ có một cái bố cục về chữ. Thì trước khi chữ đấy thì các bạn nhớ là pen của chúng ta nó bắt đầu là xuất hiện 1 điểm rồi, bây giờ chúng ta sẽ xuất hiện 2 điểm. Vậy xuất hiện 2 điểm như thế nào thì trước khi làm điều đó thì chúng ta sẽ cửa sổ E. Đợi mình một tí thì mình sẽ lấy một cái hình ảnh cho các bạn. Chúng ta sẽ chọn vào một cái gì nhỉ? Tư liệu về hình ảnh. Sau đó chọn về máy này. Chúng ta chọn vào máy tính này. Rồi, ok, đây rồi, thư mục nó nằm ở đây rồi. Chúng ta sẽ chọn là xem là cái máy tính là nó hợp lý không. Đợi mình một chút xíu. Làm máy tính nhá. Nào,
Các bạn nhìn vào đây cho tôi. Tôi sẽ có một cái đường link là máy tính này. Rồi, sau khi đã có đường link máy tính xong thì bây giờ việc còn lại của chúng ta là chúng ta sẽ chọn vào cái file, rồi chúng ta chọn vào công cụ plate và chúng ta sẽ chọn vào đây Ctrl V. Đó. Thì mọi người có nhìn thấy cái máy tính nào, hãy chọn cho nó một cái góc độ làm sao cho nó đẹp nhất và nó tốt nhất của các bạn. Thì các bạn có thể chọn vào đây. Tôi sẽ chọn cái này đúng không ạ? Đây ạ. Alo, có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Dạ thấy thầy. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong thì cái này nó cũng có một cái nền tảng, đó là tôi chọn vào file và tôi chọn vào phần plate. Tiếp theo một lần nữa thì lúc này chúng ta sẽ back ra ngoài cái máy tính và chúng ta sẽ chọn vào cái thư viện. Thư viện của chúng ta xem là ở đấy nó rất là nhiều loại máy khác nhau, máy trắng, máy vàng, máy tím, được chưa? Được chưa? Có loại trắng, có loại không trắng. Rồi chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta có con chip này, nhìn chưa? Ok, sau đó thì chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ có những hình ảnh như thế này, trông nó cũng rất là ngố. Rồi, ok, tiếp theo chúng ta chọn đấy, nhiều hình ảnh chưa? Vậy thì cái quan trọng nhất là em sẽ chọn cái máy tính mình như thế nào cho nó đẹp. Nó bay trong không trung hay là không bay trong không trung. Thì đấy là việc của chúng ta nha. Nào, bây giờ cái thứ hai mà tôi chia sẻ cho các bạn là về cái cách tạo hình thì tôi sẽ đặt vào đây. Tại sao nói đặt vào đây? Đặt nha, và giảm cái độ opacity xuống. Đây là một trong những cái kinh nghiệm thôi. Và lúc này thì tôi muốn rằng là tạo ra một cái cảm giác cho các bạn. Đó là gì? Đây. Chúng ta sẽ dùng phương pháp là cắt dao của cái hình này, có được không ạ? Thì các bạn sẽ chọn cho tôi là cái pen của chúng ta từ đây đến đây. Chúng ta sẽ đi theo chiều hơi chéo một tí. Ví dụ từ đây xuống đến đây. Được chưa? Ok, cả nhà mình nhìn cái này chứ nhỉ? Đã có thầy. Và lúc này chúng ta sẽ đi vát vào đây này. Đây là 2 điểm này. Các bạn có nhìn 2 điểm của tôi không ạ? Và đây là cắt theo hình máy tính đúng không thầy? Đúng rồi, và nó có độ song song so với các cạnh của nó thì như thế này nó rất là dễ đẹp, nó bị chủ động, nó được chủ động hơn là so với việc là mình tạo ra một cái bố cục nhưng mà đưa ảnh vào đôi lúc cái đường vát chéo của cái hình của chúng ta nó không rõ, được chưa? Hiểu cái này của tôi chưa? Ok. Và lúc này của cái này thì các bạn sẽ cứ đẩy sang bên tay trái, đẩy sang bên tay phải cho tôi tùy theo tính chất mà chúng ta mong muốn, được chưa? Sau khi đã có một cái xong thì bạn lại chọn vào pen số 2, bạn tích vào đây một điểm cho tôi và bạn tích vào đây một điểm cho tôi, được không? Và tất nhiên là chúng ta sẽ chọn vào đây vị trí số 2, đây là có 2 điểm. Được chưa? Rồi tiếp theo bạn sẽ chọn vào pen, bạn tích vào đây cho tôi một lần nữa thì ở đây nó sẽ có một cái thuộc tính này nữa. Đây nha, các bạn nhìn chưa? Ở đây chúng ta sẽ chọn vào đây. Và chúng ta sẽ vút cực cao này nha. Đấy. Đó, sau khi đã làm xong thì bây giờ việc còn lại của chúng ta là chúng ta đẩy cái này ra ngoài. Được chưa? Và cho nó 100%. Sau khi đã có 100% thì cái nét này của bạn nó sẽ đến đâu? Thì tôi thấy là nó đang hơi bị có vấn đề. Tôi sẽ kéo luôn cái này đi và cái này kéo lui xuống một tí nữa và cái này tôi kéo xuống một kẹo nữa để nó tạo ra tính đồng bộ. Tiếp theo cái này thì tôi sẽ kéo lên đây và cái này tôi kéo lên đây. Được chưa? Và tất nhiên để muốn chính xác thì các bạn nhớ là cái gì làm cũng phải từ đầu tiên chứ. Ok, chúng ta sẽ đi từng bước một. Và đây là những cái giá trị của chúng ta nhỏ đến to vừa. Đúng không ạ? Ok, tôi đã nói quá nhiều những cái này rồi. To vừa nhỏ là giá trị mà chúng ta cần phải làm. Ok, được chưa? Rồi, sau khi đã lựa chọn xong cái vị trí này, vị trí dưới thì tôi sẽ để text và để hình ảnh thêm thì tôi sẽ chọn vào vị trí là cắt dao giữa nét và hình. Vậy thì cái con hình này nó sẽ đặt như này có hợp lý không? Nó cũng khá là đẹp rồi. Chốt chỗ này được không ạ? Rồi, được rồi. Bây giờ thì các bạn sẽ quét qua giữa nét và hình thì chúng ta dùng công cụ Shift F7 và cắt dao nó thì nó sẽ tạo ra Pathfinder và công cụ đầu tiên của dòng số 2. Và lúc này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu bằng cách như sau là bạn sẽ chuột phải chọn Ungroup. Tất nhiên là chọn Ungroup thì đối tượng của chúng ta sẽ được như này và tôi sẽ chọn một cái màu đầu tiên là tôi sẽ chọn một cái màu đỏ như này. Giữ Shift nhá. Các bạn chọn cho tôi là X. Giữ Shift như này thì bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của tôi đã được chọn. Rồi, sau khi đã được hình đã chọn xong thì bây giờ chúng ta cần, có nghĩa là khi thiết kế bất cứ một cái gì đấy thì bạn cũng phải tìm một cái ảnh công nghệ nó thiên về
Cái cảm giác đấy thì nó sẽ tốt hơn. Và tôi cũng sẽ thiết kế là không bao giờ tham là bên trong là có ảnh rồi bên ngoài này cũng phải là ảnh nữa. Như vậy thì nó sẽ không ổn nhá. Ví dụ đây là tôi bên này là ảnh thì bên này sẽ tính nặng lại để nó tạo ra giá trị tương phản. Lúc này chúng ta sẽ có một cái thuộc tính như sau là tôi sẽ chọn vào file, rồi tôi chọn vào phần plate tiếp theo một lần nữa. Và cái này thì tôi sẽ quay, tôi sẽ ra ngoài download. Và hôm nay thì đã từng mượn một cái công cụ về cái hiệu ứng như thế này rồi. Ok, mọi người nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ có thầy. Ok, vậy thì cái background này các bạn có thể là ok, thấy nó đẹp thì bạn cho vào, nhưng mà chưa chắc đã thành công. Nên là bạn cũng phải làm một cái thao tác này cho tôi, đó là gì? Tôi sẽ chọn vào vị trí là tôi có thể đảo ngược cái này lên trên xuống dưới chẳng hạn. Làm cho nó kiểu cảm giác như này được không ạ? Nào, bạn biết tại sao tôi lại để sáng ở phần phía dưới không? Alo? Nào, cả lớp mình có để ý cái phần này không nhỉ? Alo, alo. Dạ, có. Em biết tại sao? Từ sáng tối. Để tí nữa tôi sẽ đặt cái này, cái máy tính này thì nó đang đậm này thì đặt vào chỗ này sáng thì nó sẽ nổi lên. Em hiểu cái này chưa? Đấy, ví dụ thế. Dạ. Còn nếu không thì em có thể tự điều tiết theo cái cách của mình, hiểu chưa? Có thể làm cho cái máy tính nó sáng lên cũng được, thì có thể là em sẽ dùng cái phương thức này, em xoay ngược lại như thế này, hiểu chưa? Và chúng ta sẽ đặt vị trí là nó có thể nhỉ. Rồi, bước 1 thì của chúng ta rất là đơn giản là tôi chọn vào đối tượng và tôi cho xuống dưới tất cả. Bước số 2 là chọn vào cái nền và tôi chọn vào chuột phải, chọn vào Make Clipping Mask thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có một cái background. Và cái background này thì các bạn nhớ cho tôi một cái, đó là gì? Chúng ta sẽ tích đúc vào. Để làm gì? Để chúng ta thu nhỏ lại. Và chúng ta thu nhỏ lại tiếp theo một lần nữa. Thế là chúng ta đã có được cái nền tảng rồi. Và sau khi đã nền tảng như này thì bạn có thấy đẹp không? Thì bạn phải tính. Vậy thì sau khi làm xong, chúng ta hãy lựa chọn cho nó một cái khung. Đây là cái khung số 1 của chúng ta. Thì chúng ta có thể dùng phím gì? Chúng ta chọn vào Y ngắn và chúng ta chọn vào đây. Giữ Shift chúng ta chỉ vào đây lấy cái màu. Các bạn có thể lấy một cái màu đậm hơn hay là một cái màu sáng hơn tùy thuộc để nó tính đồng bộ. Tiếp theo màu này thì bạn sẽ dùng phím Y ngắn và bạn hãy chọn cho tôi một cái màu nó đậm hơn. Đây. Được chưa? Rồi, sau khi đã lựa chọn xong cái vị trí này thì các bạn nhìn thấy tôi đã có 2-3 đối tượng và lúc này tôi chọn phím Y ngắn và tôi chỉ vào đây lấy màu đậm nhất. Nhìn chưa? Bạn có nhìn thấy cái miếng màu này của tôi chưa? Đã xong. Và lúc này bây giờ thì đến cái thao tác cái công cụ của chúng ta thì chúng ta khi mà cái công cụ pen của chúng ta nó có tính năng gì thì các bạn nhìn vào đây cho tôi, đó là gì? Chúng ta chọn vào công cụ pen. Và chúng ta sẽ có tính năng, ngoài tính năng tạo hình thì nó có tính năng đồ hình, nên là bạn sẽ tích vào đây giống như Photoshop. Nếu bạn cắt từ Photoshop thì bạn sẽ cắt đi đường thẳng này. Sau đó phóng to này. Thì chỗ này hơi cong thì các bạn có thể, nếu vắt thẳng nha thì bạn sẽ tích thẳng cho tôi, và chỗ này vắt thẳng thì bạn sẽ tích thẳng cho tôi. Được chưa? Ok, chúng ta tích vào đây và chúng ta tích vào đây và chúng ta tích vào đây và chúng ta tích vào đây. Và trong quy trình khi này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi tích vào đây một cái và đoạn này nó hơi cong này, các bạn nhớ. Và trong quy trình khi đồ thì các bạn lưu ý cho tôi là phải ấn Shift X. Shift X là gì? Để đảo ngược giữa nét và màu cho nhau. Và thậm chí là cái nét này của tôi nó hơi bị to và nó chưa đủ độ sáng thì bạn có thể dừng lại và chọn cho tôi một cái nét có thể là màu vàng. Và cái nét có thể là chúng ta chọn vào 0.25 nó bé nhất có thể. Và bắt đầu chúng ta lại ấn vào pen và đồ tiếp như bình thường, tích vào đây. Đoạn này là cong này. Thì kéo theo chiều đường cong này thì bạn tích vào điểm số 2 này và kéo theo chiều đường cong. Đó. Và tất nhiên cắt cánh tay đòn thì bạn sẽ tích vào đây cho tôi và tự khắc lại cắt cánh tay đòn. Thì cái đồ máy tính thì rất là dễ bởi vì nó rất nhiều đường thẳng nên là sướng chỗ đây thôi. Ok, tích vào đây một điểm. Chỗ này hơi cong này các bạn sẽ tích vào điểm này và kéo theo chiều đường cong. Có những trường hợp thì chúng ta bị ngoạch như này, có thể bị sai. Thì các bạn yên tâm một điều rằng là sau khi mà bị ngoạch như vậy thì hãy giữ phím Ctrl và cầm cái cánh tay đòn đó và điều chỉnh lại làm sao cho nó phù hợp. Và tất nhiên để muốn điều chỉnh được giống ai đó và làm cảm giác thành thục thì mình phải làm nhiều lần, nên đồ nhiều lần thì mới siêu được. Thì lúc này tôi cắt cánh tay đòn và cách tích từ điểm xuất phát tôi kéo sang bên này. Tất nhiên là sau khi mà đi làm cho khách hàng thì các bạn nhớ một điều rằng người ta sẽ gửi những cái ảnh rất to nhé. Lại tích vào đây và kéo theo chiều đường cong. Mà chúng ta lại không biết convert thì sau này cái file của chúng ta rất là nặng, nên là đấy là một trong những cái góp ý của tôi để cho các bạn rút kinh nghiệm. Ok, tích vào đây một điểm, sau đó thì chúng ta sẽ tích vào đây, chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong.
Và chúng ta sẽ kéo theo chiều đường cong như đến đây, đến đây, đến đây. Được chưa? Sau khi làm xong thì chúng ta sẽ kéo đến tận đây, và lúc này chúng ta đã gần như hoàn thiện rồi. Chúng ta kéo ở đây là xong một phần. Và các bạn để ý cho tôi là trong phần này nó có hai cái phần nhá. Một là chúng ta đã đồ được bao ngoài, các bạn nhìn ạ. Và lúc này thì chỉ cần cho ảnh chui vào hình là tự khắc nó đúng rồi. Nhưng các bạn có nhìn thấy cái khoảng không ở giữa này không ạ? Cả lớp mình nhìn thấy khoảng không này chưa? Ok, và để muốn khoảng không đấy thì chúng ta lại chọn là pen thôi. Chúng ta lại tích vào đây. Chúng ta sẽ tích vào đây. Được chưa? Và trong quy trình khi mà các bạn đồ lên rồi thì các bạn sẽ phải làm sao ở chỗ này nó hơi cong thì tôi có thể là cong, hoặc là nếu nó thẳng thì mình sẽ là đồ thẳng nhá. Ok, tích vào đây một điểm, và chỗ này sẽ là như thế này, và chỗ này thì chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Thế là đã xong. Lúc này trước khi mà các bạn cắt một cái hình nào đó thì bạn sẽ phải làm cho tôi một thao tác như sau là bạn đổ màu trước cho tôi. Nào ship it. Tiếp theo bạn sẽ đổ một cái màu đỏ cho tôi. Đây là hai màu đối nghịch nhưng tôi sẽ làm cho các bạn nhìn thấy chưa? Đó, lớp mình nhìn thế này chưa? Dạ, thấy thầy ạ. Lúc này chúng ta chọn đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2. Muốn cắt thủng phần này nó có hai cách. Cách thứ nhất là bạn dùng Shift F7. Thì cái màu xanh nằm trên thì chúng ta chọn là Pathfinder. Đây là công cụ đầu tiên này, công cụ số 2 của dòng đầu tiên. Thì đối tượng phía trên sẽ biến mất và phần phía dưới giao nhau nó sẽ biến mất luôn. Bạn nhìn thấy thủng chưa? Đó. Được rồi ạ. Rồi, Ctrl Z lại. Còn cách số 2 là bạn không dùng đến bảng Pathfinder nữa mà bạn dùng công cụ Shift M. Đây là một công cụ thần thánh. Tôi nói thật cho các bạn biết là đây là công cụ mà cắt rất là nhanh luôn. Phóng to một tí và chúng ta sẽ dùng cái công cụ phím gì để trừ cái này thì dùng phím An, nó xuất hiện dấu trừ. Quét qua phần nào thì tự khắc mất phần đấy. Đấy, thủng rồi, xong rồi. Đó. An là trừ, còn buông ra thì là cộng. Và sau khi tôi đã có cái khung xong như này thì các bạn chỉ cần làm một thao tác lại chọn đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2, được chưa? Và sau khi chọn số 2 xong thì bạn chỉ cần chuột phải chọn vào Make Clipping Mark là các bạn sẽ nhìn thấy tôi cắt được cái máy tính chưa? Alo? Dạ, thấy rồi ạ. Ok, thì lúc này các bạn sẽ đặt vào vị trí này thì thường thường các bạn sẽ thấy rằng là cái vị trí mà hình của chúng ta cắt ra nó sẽ được như thế này thôi. Được chưa? Và chúng ta có thể đấy, thấy chưa? Cái việc đôi lúc là cái hình này của các bạn chưa chắc đã là ổn đâu nhé. Nhìn thấy chưa? Và buộc lúc này thì các bạn sẽ phải làm một cái thao tác là xử lý qua hai phần. Một là cái này sẽ là có ảnh, còn là sẽ là sáng lên. Hai là thằng này sẽ phải sáng lên tùy theo tính chất, hoặc là thằng này đậm đi. Đấy, nhìn nhá. Vậy thì tôi sẽ xử lý cho bạn xem là Ctrl C và Ctrl F. Tôi nhân bản cái máy tính làm 2 và tôi thực hiện thao tác là sáng lên. Các bạn nhìn thấy máy tính của tôi chưa? Alo. Dạ rồi ạ. Thế nhá, đây là cũng là một cái cách mà để các bạn lựa chọn thôi. Rồi, cách thứ hai là các bạn sẽ giữ nguyên được cái máy tính này cho tôi mà chỉ dùng lại Ctrl C và Ctrl F để hòa trộn. Và trộn là short line và overlay thì cái màu nó cũng thắm lên một độ thôi. Nhưng cái nền này cần phải sáng hơn. Tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F thì có hai cái nền này. Tôi sẽ dùng hòa trộn làm sáng ảnh này. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Cái này làm cho nó máy tính nổi hơn thầy. Thế thì tùy theo tính chất. Thực ra là máy tính thì vẫn nổi, em hiểu chưa? Nhưng mà vấn đề là mình làm như thế nào thôi, đúng không? Alo, hiểu cái này chưa? Dạ vâng ạ. Rồi. Cũng tương tự như vậy, tôi sẽ bỏ cái này và tôi sẽ thực hiện một thao tác khác giống như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là bạn có thể tích đúp vào trong. Và khi tích đúp vào trong thì bạn sẽ xoay cái biểu tượng này lên phía này được không? Được chưa? Và tôi đặt này như này, sáng này. Và tất nhiên là khi sáng này thì bạn sẽ phải làm sao? Bạn sẽ cầm cái đối tượng là bạn kéo ra góc này cho mình. Đấy, điểm sáng của chúng ta. Và tích đúp vào đây thì các bạn chỉ nhìn thấy máy tính sẽ được nổi chưa? Đấy, có nghĩa là thật ra nó là một cái nền về công nghệ nên bạn có thể có rất nhiều sự lựa chọn cho nó, đúng không ạ? Alo, mọi người hiểu cái này rồi, mọi người hiểu cái này chưa? Alo. Dạ. Rồi tiếp theo nhé, cái hình này sau khi làm xong thì như tôi vừa chia sẻ cho các bạn là bạn hãy chui vào trong giúp tôi, lại chui vào trong, lại thực hiện một thao tác như sau là pen, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm. Các bạn có nhìn thấy tôi vẽ một cái hình ngoài như này chưa? Với một cái hình như này thì các bạn hãy nhớ cho tôi một cái biểu tượng như sau là tôi muốn thiên về công nghệ thì tôi có thể chọn một cái màu cam, một cái màu vàng cam như thế này. Và sau khi vàng cam xong như này thì tôi sẽ dùng cái hòa trộn làm cho nó sáng này. Mọi người nhìn thấy sáng chưa?
Alo. Dạ có ạ. Và tôi đẩy lui lên này. Và sau khi đẩy lui xong thì tôi được quyền chọn vào Effect, tôi chọn vào Blur và tôi chọn vào Gaussian Blur. Có nghĩa là mình quên mất mình không xử lý bên cái hình ảnh kia thì tôi sẽ dùng như này được không ạ? Nhìn đi chưa? Alo. Cái này là làm cho cái phần nền này nổi lên. Đúng rồi. Và sau đó ấn OK. Lúc này tôi đúc vào đây bắt thì các bạn sẽ nhìn thấy cái sản phẩm tôi bắt đầu nổ. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Và cái này giống như cái inner ground của cái effect. Thì cái vấn đề là bây giờ mình không làm được thì mình phải tự làm những cái này đấy em. Dạ, Chứ vâng. bây giờ này lấy đâu ra? Ok này, cũng tương tự như vậy, lại chui vào trong này, chúng ta lại chọn vào công cụ pen. Chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, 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 tích vào đây một điểm. Có đấy, có nghĩa là thực ra là những cái thao tác này thì em có thể làm được. Và sau khi làm xong này thì em hãy chọn cho tôi một cái màu đậm. Cái màu đậm này có hai lý do. Một là em sẽ chọn vào color thì nó thay đổi màu. Hai là em sẽ chọn vào overlay thì nó màu sẽ đậm hơn. Nhìn thấy màu đậm hơn chưa? Dạ, rồi ạ. Và lúc này thì chúng ta sẽ chọn vào effect, chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn vào Gaussian blur thì cái màu của chúng ta nó sẽ được đậm hơn một độ. Thì cái này nó khiến cho cái tấm ảnh của bạn nó rất là đẹp khi bạn làm. Em nhìn cái này chưa? Alo? Hiểu cái này chưa? Phản trên như ở dưới. Thì rõ ràng là tôi đang muốn nhấn nhá cái hình ảnh của gì nữa. Có đúng không em? Dạ, đúng chưa? Vâng. Rồi tiếp theo, cái phần này của các bạn thì bạn sẽ lại phải chọn cho tôi một cái giá trị nữa là pen. Rồi em tích đúc vào đây một điểm cho tôi và tích đúc vào đây một điểm cho tôi như này. Có hai sự lựa chọn nhá em nhá. Em nhìn này, chọn vào đây. Em chọn vào đây. Em chọn vào đây. Được chưa? Em chọn vào đây. Sau đó thì em chọn vào đây. Em chọn vào đây. Em chọn vào đây. Và em chọn vào đây. Em có thấy đây là một cái hình mà chúng ta sẽ làm cái màu, chúng ta có thể dùng một cái màu sáng hơn như thế này. Và sau khi dùng sáng hơn thì em sẽ dùng một cái biểu tượng làm sáng ảnh như này đúng không? Thì cái màu này tôi sẽ copy luôn là Ctrl X. Sau đó tôi tích đúc vào trong nền. Tích đúc vào trong nền thì bạn copy ở đâu thì bạn sẽ paste ở đấy. Ctrl C về. Nhìn thấy chưa? Alo? Dạ. Và sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái giá trị effect. Chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn vào Gaussian blur thì tự khắc nó sẽ nhòe lên như này đấy. Nhìn chưa? Đấy, nó sang đúng chỗ. Được không ạ? Và sau khi đã làm xong này thì bạn sẽ cần tích đúc vào màn hình thì bạn đã có một cái nền tảng này. Nhìn đây, tích đúc màn hình này. Nhìn chưa? Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái ảnh của chúng ta đã phát sáng. Nhưng mà vấn đề là phát sáng như thế nào? Thì chúng ta được quyền là tích đúc vào trong. Đúng không? Nếu mà chúng ta không muốn tích đúc vào trong mà muốn nhìn hình thì bạn sẽ phải làm một cái thao tác này cho tôi. Đó là gì? Còn nhớ cái biểu tượng là hình này xong thì chúng ta có thuộc tính là chỉnh bên trong không ạ? Các bạn cứ nhìn cái này chưa? Đúng chưa? Dạ đúng rồi. Và lúc này chúng ta dùng công cụ phím ma đấy thì cái gì nó cũng có giá trị mà nên bạn sẽ chọn vào phím ma, bạn tích vào đây cho tôi này, tích này. Tích vào từng điểm này. Ví dụ như đây là điểm của chúng ta. Thấy chưa? Đây là ảnh này. Quên mất ảnh thì khóa lại để cho nó tránh trường hợp nó vào thì tôi ấn vào Ctrl số 2. Còn cái hình này thì tôi sẽ là chọn vào thao tác tích vào đây thì tôi sẽ chọn vào điểm cho nó bằng công cụ phím ma. Tích một điểm vào đây tôi kéo vào đây. Thấy chưa? Cái phần phát sáng nó sẽ đỡ bị thô chưa? Cầm điểm này kéo lui vào đây để cho bớt đi. Thấy không ạ? Ok, chọn vào điểm này kéo lui xuống đây và cầm điểm này thì kéo lui đây để cho nó mất, nó chỉ rìa cạnh bên tay trái thôi. Cầm điểm này sẽ kéo vào đây. Được chưa? Ok, các bạn nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Thầy ơi. Rồi. Thầy ơi, cho em hỏi ạ. Rồi, em nói đi. Cái này có nhiều layer ấy, nhiều cái này mà khóa layer thì làm nào thầy? Ctrl 2. Ctrl 2. Tức là cứ ấn vào cái layer đấy xong rồi Ctrl 2. Đúng rồi, và mở ra thì đây, em nhìn này, tích đúc vào đây thì có phải là em sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta nó vẫn phát sáng nhưng nó vừa phải không? Đúng chưa? Vâng, đúng rồi. Đây nhá, ví dụ như mình muốn đây khóa rồi thì bây giờ mở ra bằng cách nào thì người ta sẽ có object rồi chúng ta chọn vào Ctrl Alt 2 thì tự khắc mở ra. Đấy, thì cái này được này. Sau này học đến gradient mình có thể chỉnh sang tối được nữa cơ. Em hiểu chưa? Rồi. Sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ chọn vào file và chúng ta chọn vào tiếp theo một cách plate. Và lúc này chúng ta sẽ kéo chuột xuống. Ở đây thì chúng ta có một cái đồng hồ nữ. Rồi hôm trước thì chúng ta vừa học về cái tai nghe.
Trong phần tai nghe thì tôi đã có một cái logo của cái Huawei, sản phẩm đồng hồ. Chúng ta sẽ chọn là Xiaomi. Đấy, chúng ta sẽ xem từng cái một, đồng hồ chụp ảnh này. Đấy. Nói chung là mình làm thì mình sẽ phải kỹ từng bước một. Đấy, thấy chưa? Cái này là có logo rồi. Đúng chưa? Bởi vì chúng ta đang làm cho thương hiệu Xiaomi mà, chúng ta tích vào đây một cái. Thì các bạn có đồng ý với tôi là nếu mà đặt như này thì rất là nổi đúng không? Nào, phạt PNG như này nó bị tranh chấp không em? Alo? Dạ, có. Nó bị tranh chấp không? Nên chính vì vậy mà người ta mới sinh ra một cái trò là người ta có thể có rất nhiều cách đặt. Đặt số 1 là bạn sẽ vẽ một cái biểu tượng vào vẽ trên cái nền đó. Nhìn này chưa? Và cái này của các bạn thì nếu mà đặt nổi nhất thì phải dùng trên là y ngắn và chọn vào cho tôi một cái nền màu trắng. Và nền này thì các bạn sẽ cho xuống dưới một cái thì bạn có một cái Xiaomi vào chính giữa này. Chúng ta thu nhỏ lại một tí, đừng có để logo nó to quá nó thôi nhé. Rồi. Tiếp theo phần thứ hai của các bạn là gì? Với cái biểu tượng như thế này thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái, tích vào đây một góc. Tích vào đây một góc và chúng ta vo góc lại để nó có tính đồng bộ giống như cái Xiaomi của chúng ta. Được chưa? Rồi tiếp theo nữa thì trong trường hợp này thì người ta cũng có một cái vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn, đó là gì hả? Tôi cho một tấm nền này, Ctrl C và Ctrl F, có nghĩa là đây là sự linh động đấy. Bạn có thể vẽ một cái biểu tượng hình như thế này. Sau khi vẽ hình xong thì các bạn sẽ nhìn này, ví dụ nhé, tôi sẽ nhân bản cho bạn xem này, nhìn này, đây là cái hình này. Chúng ta sẽ chọn vào đây, không liên quan logo nhé, Ctrl C, Ctrl F và chúng ta thu nhỏ lại. Và sau khi thu nhỏ lại xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu ghi nhẹ như này, thì có phải nó sẽ có ghi nhẹ không các bạn? Alo? Vâng. Thì cái hình trên thì các bạn có thấy nó cứ dính vào cái hình này thì Ctrl 2 khóa lại cho nó nhanh. Sau đó bạn sẽ cầm đối tượng này, bạn sẽ cầm phím A, bạn tích vào điểm này cho tôi và tích vào điểm này cho tôi và kéo lên, đúng không? Thì nó bằng đầu. Đúng chưa? Dạ. Alo. Rồi, bây giờ các bạn có đồng ý với tôi là tôi vẽ một cái miếng màu đậm hơn như thế này đúng không? Đậm hơn nha. Tôi cho chui vào trong cái màu ghi này được không ạ? Giống như cái này là ảnh được không ạ? Alo? Alo, alo. Cái này được thầy. Vậy thì chúng ta làm bằng cách nào? Chúng ta chỉ cần cho xuống dưới này. Nhìn chưa? Chọn đối tượng số 2 này. Nhìn chưa? Và chúng ta sẽ chọn vào vị trí là chuột phải. Chọn vào. Vậy thì cái đối tượng này chưa cho xuống dưới. Cho xuống dưới tất cả. Chọn đối tượng số 2 là cái khung. Và chuột phải chọn vào biểu tượng là Make Clipping Mark này. Chúng ta đã hoàn thành đúng không? Đúng chưa? Đây, Object. Dạ, đúng rồi. Chúng ta chọn vào Make Clipping Mark và Ctrl số 7. Các bạn có thấy là tự nhiên cái miếng này nó là màu đậm không? Và lúc này các bạn có thể được quyền chọn một cái màu sáng hơn. Nhưng trước khi làm này thì các bạn có đồng ý tôi đang chui vào thì tích đúp vào trong thì có phải miếng này không? Chúng ta được quyền chọn vào Effect. Chúng ta chọn vào Blur và chúng ta chọn vào Gaussian Blur. Có nghĩa là chúng ta đang làm cái giá trị nào chưa học đến gradient nhưng mà rất là vất vả, cái gì cũng phải tự làm. Nên tôi bắt nó sẽ phải làm nhiều cái thao tác hơn. Tôi kéo nuôi xuống để nó chỉ xuất hiện chỗ này thôi. Và lúc này bạn tích đúp đây cho tôi thì lúc này các bạn có nhìn thấy không? Alo? Một cái sản phẩm mà của chúng ta là không phải là cái gì mà chúng ta cũng có thể làm. Ok, xong hiểu cái này chưa? Alo? Dạ, hiểu rồi thầy. Rồi, tiếp theo các bạn sẽ chọn vào Effect, các bạn chọn vào Blur cho tôi. Và lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi đến một cái chúng ta hôm nay tôi sẽ dạy cho bạn rất nhiều kỹ thuật về xử lý, để sau này khi mà các bạn làm về học về thiết kế đồ họa thì không nhất thiết phải là những cái công cụ kinh khủng quá mà chúng ta vẫn có thể xử lý được. Ok, chúng ta sẽ chọn vào phần thứ biến ảnh. Trong phần thứ biến ảnh thì các bạn đã nhớ một điều rằng trong cái phần background của chúng ta nó có phần background texture color. Và trong cái phần này thì tôi lại rất thích cái màu, ví dụ như là tại sao lại thế? Bởi vì là cái công nghệ thì người ta có thể là xanh đỏ tím vàng. Được không ạ? Và tôi sẽ đảo chiều bằng phím O và đặt đối xứng lại để nó sẽ nằm ở vị trí này để nó sáng. Cả nhà mình nhìn cái này chưa nhỉ? Dạ, có thầy. Lúc này tôi ấn vào Ctrl X. Ctrl X điểm gì? Để tôi chui thẳng vào cái background này, nhìn chưa? Và tôi sẽ chọn vào
Chọn vào lệnh là edit và chọn vào Ctrl Shift V là paste tại vị trí, có nghĩa là copy ở đâu thì paste tại đấy. Thì các bạn có nhìn thấy cái màu xanh đấy chưa? Alo, nhìn thấy chưa chưa? Đúng chỗ đấy rồi đúng không? Và lúc này các bạn nhớ cho tôi một điều rằng là chúng ta có một cái hiệu ứng rất hay, đó color, có thay đổi màu sắc của toàn bộ tất cả đối tượng dưới nhưng lại giữ được nguyên cái khối đó. Bạn nhìn này của tôi chưa? Và lúc này tôi tích đúc vào đây thì tôi có một cái màu như thế này. Đấy, nhớ nhá. Còn nếu mà bạn muốn mà tươi hơn thì bạn có thể tích đúc vào đây và bạn vẫn thực hiện thao tác là chọn vào đây và chọn vào overlay. Nhìn overlay chưa? Và overlay thì màu nó sẽ như thế này. Được chưa? Vậy thì màu này có tươi quá không thì chúng ta phải ngồi chúng ta điều chỉnh, là có thể là chọn vào soft line trầm hơn nhưng sắc độ của chúng ta đã tốt hơn so với ban đầu. Được chưa? Thế là chúng ta đã hoàn thành xong cái số 1 của chúng ta về máy tính. Phần thứ hai nữa là về giá trị về công nghệ. Các bạn có nhiều sự lựa chọn. Ví dụ cũng có thể là một vài cái đường truyền của các bạn thì các bạn chọn vào pen giúp tôi, bạn tích vào đây một điểm, bạn tích vào đây một điểm. Nhưng sau khi đến đây thì bạn sẽ phải lôi lên trên đây. Rồi bạn lại tích vào đây cho tôi. Thế là chúng ta đã có một cái đường chuyển động trông nó rích rắc rồi. Shift chúng ta có một cái đường như này. Và nếu mà cái đường này mà muốn nổi thì các bạn có hai cách. Một là bạn sẽ chọn cho tôi một cái X và chọn cho nó một cái màu trắng. Cái màu trắng mà không nổi thì đấy là tùy theo tính chất, bởi vì in ra nó mới nhìn được ra rất là rõ cái này. Và sau khi tôi đã phóng to cái này lên thì các bạn sẽ nhìn này, tôi có vẽ một cái hình vuông tôi đặt vào đây. Cái này thì cũng là màu trắng thôi, phóng to này. Hãy đặt vào đúng vị trí mà chúng ta mong muốn và chúng ta sẽ xoay vị trí này ra một cái góc đúng là theo cái điều mà tôi mong muốn như thế này. Đấy, thế là chính xác rồi. Một cái tín hiệu mà chúng ta đem lại. Sau đó thì bạn sẽ phóng to đầu này ra và chúng ta lại vẽ tiếp một cái giá trị số 2. Và cũng tương tự như vậy thì hãy xoay ra. Đấy, tôi sẽ dạy rất là kỹ cái phần này rồi. Hy vọng rằng tất cả những cái tiêu chí mà tôi vừa chia sẻ cho các bạn về nhà các bạn làm giúp tôi cả. Rồi, sau khi đã có được một cái nền tảng về chấm đó thì chúng ta cũng có một cái nền tảng chấm số 2. Các bạn có thể chọn là pen, rồi bạn tích vào đây giống như cái kia trang trí mũi tên, thì cái này tôi trang trí giống như vi mạch. Đấy, được không ạ? Và lúc này thì tôi sẽ chọn và thoát lệnh và dùng hòa trộn là overlay. Ví dụ overlay có được không? Nhìn thấy không ạ? Nếu không dùng overlay thì bạn sẽ phải là dùng độ mờ nó khác nhau, nên là tôi có thể chọn vào vị trí là một cái màu đỏ đậm hay là đỏ nhạt gì đấy, tùy cái tính chất của bạn. Phóng to. Cái này thì các bạn nhớ cho tôi là cái này có thể copy xuống dưới và chúng ta sẽ chọn luôn cái này luôn. Và khi mà nhớ là copy thì cũng phải biết là điều chỉnh một tí, chứ lại cứ một phát ăn ngay thì chết. Được chưa? Đã xong. Đấy, chúng ta sẽ làm từng bước một nha, chứ không phải là qua loa đâu nhá. Bởi vì làm sao nếu chúng ta đã xác định đây là mất công và xây dựng hồ sơ để sau này mình xin việc, thì cái người ta đi chấm của các bạn ấy vào trong một công ty thì người ta sẽ chấm cái độ chỉnh chu của các bạn đấy. Chứ chưa nói đến cái vấn đề là có đẹp hay không, chứ đừng nói là cẩu thả bảo là đây là sự sáng tạo của em, không có đâu. Họ cực kỳ là đậm chất, là lâu năm tuyển dụng bao nhiêu năm rồi, làm gì có chuyện sai được nhá. Rồi ok, tích vào đây pen, chúng ta tích vào đây một điểm nữa, và chúng ta tích vào đây một điểm nữa, và chúng ta tích vào đây một điểm nữa. Nếu theo trường hợp này tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức này sau. Tôi chọn vào đây y ngắn nhé, chỉ vào đây lấy màu này. Sau khi lấy màu xong thì bạn hãy chọn cho tôi cái màu nó sáng hơn này. Đấy, sau đó thì bạn chỉ cần dùng Shift như này thì không phải dùng hòa trộn nữa, nó vẫn đúng với tông màu đấy nhá. Đây là một trong những cách mà tôi hướng dẫn cho các bạn để các bạn chọn đúng màu rồi. Sau đó thì bạn hãy chọn cho tôi cái này xuống đây, nó đúng màu và nó không phải là opacity đâu. Lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái y ngắn và chỉ thẳng đây thì lấy luôn cái màu đúng chính xác rồi, nên không sợ bị trượt màu đâu ạ. Rồi ok, chúng ta sẽ chọn điểm này, kéo đây một tí, xoay đi một tí. Rồi phím y ngắn chỉ vào đây lấy được cái màu đó, các bạn nhìn không? Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta cần phải điều chỉnh rất nhiều thứ. Ví dụ cái này là đỏ thì có phải đỏ sáng hơn một độ không, thì nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Thì chúng ta đã chọn ra một cái vị trí là tôi tích vào đây một điểm này, nhìn này, đúng như vừa rồi tôi vừa dạy cho bạn là chọn cái y ngắn chỉ vào đây. Sau chọn vào đây thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu nó sáng hơn như này. Đấy, sau đó Shift như này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó cùng tông mà nó chỉ hơi sáng hơn một độ so với nền thôi.
Nên là những cái màu này của các bạn sau này thì dùng như vậy cho tôi nhá. Được chưa? Rồi kéo vào đây, chọn vào đây, dùng phím Y ngắn chỉ vào lấy cái màu thế là xong. Nhưng mà nó đủ độ sáng, nó không quá bật so với cái nền tảng của các bạn là được rồi. Ok, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ đi đến một cái nội dung tiếp theo, cái ảnh text của chúng ta. Mà như tôi đã cho các bạn biết là cái text của chúng ta là bao giờ cũng phải là ví dụ như là zombie, rồi chúng ta sẽ chọn vào cái text. Trong cái phần text của các bạn này nó sẽ có một cái nền tảng như sau, là bạn kéo ở đây cho tôi. Ở cái này thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi một cái phông chữ. Phông chữ lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phông chữ là khỏe mạnh nhé. Hãy chọn một cái phông chữ khỏe mạnh, vuông vắn, xem nó có ra cái gì không. Nó hãy đi tìm những cái phông nó cứng, chắc, khỏe để chúng ta làm. Chứ không phải là hoặc là phông chữ nào mà mang tính chất công nghệ một tí. Ok, tôi sẽ kéo ở đây tạm với như này đã. Với cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái phông chữ là Y ngắn và chọn một cái màu cam. Y ngắn lấy một cái màu cam. Chữ shift chúng ta kéo ở đây màu cam, và cái phông chữ này cần phải thay đổi lại. Nó tùy thuộc vào nội dung nhá, không phải lúc nào nội dung của chúng ta nó cũng bị như thế này đâu ạ. Tìm nội dung là mệt phết đấy, và nội dung này là nội dung thật chẳng hạn. Ví dụ như trên mạng lấy một cái nội dung thật thì tôi thề các bạn là chắc chắn là thiết kế chúng ta sẽ gặp cũng nhiều vấn đề chứ không phải ít đâu. Rồi chúng ta sẽ chọn một cái phông chữ chắc, khỏe. Đây, trong trường hợp này tôi sẽ kéo vào đây. Và phông chữ này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi xem là đấy. Các bạn có thấy là gặp một số trường hợp là đầu tiên chúng ta không cần biết, chúng ta sẽ phải tích đúc ở đây đã cho nó phím lui lại trong một kiểu. Phần thứ hai nữa là các bạn sẽ nhìn thấy là cái phông chữ của chúng ta đây. Các bạn có đồng ý với tôi là có những khách hàng người ta yêu cầu là đúng phông này rồi nhưng phải cho dày lên tí được không ạ? Alo. Kiểu là có những người ta kiểu nhìn như muốn đậm hơn đúng không? Đúng rồi. Dày lên ạ. Chính xác, đậm hơn, nhưng mà trước khi đậm hơn thì cũng phải điều chỉnh cái này đã. Được chưa? Rồi, sau khi đã điều chỉnh khá là tốt rồi thì chúng ta sẽ kéo đây là phông chữ này. Được chưa? Rồi, sau khi đã có phông chữ này rồi thì bây giờ làm nào đậm hơn thì việc đầu tiên tôi dặn cho bạn chiêu thức là chúng ta convert này ra. Chúng ta chọn vào Ctrl Shift O là biến chữ trở thành đối tượng thường, mà đã xác định đối tượng thường rồi thì phải copy ra một cái phiên bản vẫn còn phông chữ đấy. Mình chỉ copy ra cái phiên bản này thôi. Thì trong cái lệnh mà chúng ta sẽ có một cái lệnh độ dày lên bằng cách nào thì chúng ta có cái lệnh Object, chúng ta chọn vào Path và chúng ta chọn vào Offset Path, chính là cách làm chữ dày lên, to lên bằng cách này. Và sau khi chọn xong này thì các bạn có nhìn thấy đồng ý với tôi là tôi sẽ có một cái miếng hình như này không ạ? Và tất nhiên thông số của chúng ta là không bao nhiêu, ở 0.02. Ok, và tích xuống đây để xem là nó có dày không? 0.02 hơi bé, tôi sẽ tăng lên một giá trị cỡ nó là khoảng 5. Được chưa? Ok, mọi người hiểu cái này chưa? Alo? Đã hiểu rồi. Rồi, 0.03. Đấy, cái này nó song song nhau nhá. Ok, nhìn thấy chưa? Tích vào đây. Đấy, nó dày lên rồi, tôi ok, phát triển tự khắc tôi có một cái màu. Và tất nhiên là cái này nó sẽ có lõi thôi. Nên là đối tượng này sau khi làm xong có thể tồn tại dưới dạng group, nên bạn tách ra bằng ungroup. Cái này các bạn sẽ kéo ra ngoài. Các bạn kéo ra ngoài cho tôi. Được chưa? Chúng ta sẽ kéo ra ngoài là cái phần lõi trong ấy nó gầy, nên là mình sẽ chọn vào đây, chúng ta chọn vào đây, chúng ta chọn vào đây. Chúng ta chọn vào đây. Chúng ta chọn vào đây. Đấy, có rất nhiều người có thể design theo cái cách thức làm một cái phông chữ nó như thế vậy. Và đã là phông chữ như vậy thì có thể dùng phương pháp như thế nào cho nó phù hợp. Ví dụ các bạn có thể chọn vào ngắn dài, có thể nghiêng, hay là có thể theo cái thông lệ bình thường thì hay dùng cái phương pháp như sau. Các bạn nhìn nhá. Lúc này thì chúng ta có thể được quyền lựa chọn cách điệu để nó tạo ra một, ví dụ như là cái đời con này nó sẽ là một cái con, ví dụ như là E65 5525 đấy, ví dụ thế. Sau khi chọn xong này thì tôi sẽ phóng to lên cái biểu tượng này, tôi sẽ chọn một cái phông chữ như sau, ví dụ UTM-AVO. Sau khi chọn phông chữ UTM-AVO thì tôi sẽ phóng to cái này ra một tí và tôi cho nét nó gầy thôi. Trên là
giá trị của cái hình chữ chúng ta có thể cho nó này. Em có hai sự lựa chọn để các cách điệu nhá. Cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu ghi. Màu ghi chúng ta sẽ phải nhìn để làm sao cho nó trầm được. Đấy, được chưa? Ok. Sau khi đã làm xong cái phần này xong thì các bạn sẽ ngồi, các bạn sẽ cầm cái vị trí, đây là chữ R của các bạn đấy. Các bạn có thể cầm cả hai cái này, bạn kéo thẳng xuống này. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Và sau khi đó thì mình có thể cách điệu một cái chữ của chúng ta nó có thể dài như thế này chẳng hạn. Đó, rồi sau khi cách điệu xong thì tôi sẽ phóng to này và tôi sẽ cho nó này xuống dưới một tí để cho nó có sự thay đổi. Được không? Và cái biểu tượng chữ này chúng ta sẽ làm sao thu nhỏ lại và chúng ta giãn các dòng chữ ra bằng phím Alt và nút sang phải, nút mũi tên sang phải là giãn lại như này. Và tôi cũng có một cái giá trị cho các bạn lựa chọn, đó là tôi sẽ đặt đúng bằng của chữ R kéo xuống dưới bằng số 5. Đấy là giá trị mà tôi muốn căn chỉnh. Với giá trị như này thì tôi có thể copy cái này thành hai miếng. Và cái này thì tôi có thể chọn là ngắn dài cao thấp khác nhau, nên là tôi sẽ cầm biểu tượng này và tôi kéo ngắn lại. Bạn có thể có những cái giá trị về cách điệu nha. Rồi. Sau khi đã lựa chọn về cái biểu tượng này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái là ví dụ như là có nhiều người thì sẽ chọn về một cái giá tiền, nên mọi người có thể chọn một cái giá là ví dụ như là 20 triệu. Được chưa? Với cái 20 triệu này thì ở đây chúng ta có dòng trên dòng dưới nó đủ chưa, hay là cái này cần phải là màu là một màu 20 triệu này là cần là có phải là cho nó dày lên không, thì mọi người cũng phải để ý là cái chúng ta đang chọn là phông chữ gì. Ví dụ như chúng ta đang chọn một cái phông chữ như thế này, UTM-AVO, chúng ta chọn một phông chữ này. Đây, phông chữ này thì tôi sẽ cho nó để nó đậm lên. Và với cái đậm như này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là giá trị thu nhỏ lại. Có nhiều cách nhấn nhá để cho các bạn lựa chọn. Ví dụ ở đây là một cái cách như thế này, và tôi sẽ chọn một cái màu, đó là có thể là màu trắng. Ok. Sau khi màu trắng xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi là cái phông chữ là 1, 2, 3 rồi. Cái này tôi nghĩ rằng cần phải đơn giản hơn, và cái này sẽ là màu trắng. Rất là nhiều những cái vạch rồi. Vậy thì cái này không cần thiết nữa thì chúng ta có thể đặt vào đây được không, để nó tạo ra sự cân bằng. Sau khi đã tạo ra sự cân bằng này, tôi sẽ copy cái này, tôi kéo xuống đây. Tôi sẽ chọn cho nó này để nó tạo ra sự ngăn nắp giữa phần phía trên và phía dưới. Bởi vì những cái đối tượng mà có những cái giá trị chữ mà nó bị lộn xộn thì bạn có thể phân cách bằng dòng như này, thì tự khắc nó cũng sẽ ngăn nắp hơn rất là nhiều. Mọi người nhìn cái này chưa? Dạ có ạ. Đấy, có nghĩa là như này thì trông nó sẽ làm sao nó chỉnh chu hơn rất nhiều. Và lúc này tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi kéo xuống một tí. Được chưa? Có những trường hợp mà các bạn căn chỉnh mãi không được thì bạn sẽ nhìn này, tôi chọn đối tượng số 1, tôi chọn đối tượng số 2. Mọi người có nhìn cái này chưa nhỉ? Lúc này các bạn muốn đối tượng nào nằm gốc thì bạn tích thêm một lần nữa thì nó sẽ có bao viền màu xanh, nhìn thấy chưa? Và dùng công cụ Shift F7. Shift F7 của chúng ta căn chỉnh mà chúng ta chọn vào công cụ Align và chúng ta sẽ chọn vào căn bằng đầu phía dưới. Nhìn chưa? Đó, chính xác. Cái gì chắc chắn là chúng ta làm được rồi. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong cái 20 triệu này nó đủ lớn chưa? Hay là chúng ta sẽ phải là chữ 20 to hơn, hay là chữ triệu nó sẽ là như thế nào đó, nó bé hơn để nhấn mạnh cái chữ đó, tùy theo tính chất của các bạn. Bạn có thể làm cái chữ triệu bên trong, được chưa? Hoặc là chúng ta giữ phím Alt, chúng ta kéo đây, chúng ta kéo vào trong này. Và chúng ta phóng to này ra thì cái diện tích của chúng ta sẽ cao hơn, được chưa? Và chúng ta sẽ cầm đối tượng này, chúng ta kéo vào đây. Được chưa? Rồi, sau khi mà đã lựa chọn xong cái vị trí này xong thì chúng ta sẽ cân bằng đầu phía trên, cân bằng đầu phía dưới. Cái màu của chúng ta nó có thể trầm lại, ví dụ y chúng ta chỉ vào đây lấy có màu này có được không? Đấy nha, đây là những cái cụm chữ chúng ta đi ra theo cái cách của chúng ta thôi. Sau khi đã làm xong thì các bạn có thể tạo ra những cái tín hiệu giống như là cái trang trí của chúng ta vừa rồi chúng ta vừa làm ấy, chúng ta có thể vẽ một cái màu như thế này, chọn vào y ngắn chỉ vào đây Shift X để nó có sự đồng bộ này. Sau đó thì chọn cái này nuôi vào trong này, và cái này thì nuôi vào trong này,
Được chưa? Đấy, cái đồng bộ nó rất là quan trọng, nên là chính vì vậy mà mình phải làm từng tí một để cho nó chuẩn nhá. Đấy, có nghĩa là cái nhận diện thương hiệu thì tôi đã làm rồi, tôi sẽ làm cái này. Cái này lùi xuống một tẹo nữa. Ok. Rồi, cái phần này của các bạn thì các bạn có thể hôm trước thì chúng ta vừa chơi một cái trò chất liệu để cho nó đỡ nặng hơn. Thì mọi người đã từng dùng một cái phương pháp, đó là làm thế nào để nó tạo ra một cái vạch như vừa rồi ấy. Thì mọi người có thể chọn một cái vạch như thế này. Và cái vạch này thì mọi người có thể cầm đối tượng này và chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta copy, chúng ta kéo vào đây đúng không? Mọi người nhớ nhìn thấy cái vạch này của tôi chưa? Alo? Dạ, cái này làm chất liệu. Đúng rồi. Chúng ta tích vào đây và ấn vào đây thì tự khắc chúng ta có chất liệu, nhưng chất liệu chúng ta rất là giống nhau nên là chúng ta tích đúc vào. Được chưa? Vậy thì cái chất liệu của chúng ta đây. Chúng ta chỉ cần cầm đối tượng này, chúng ta thu nhỏ cái chất liệu lại. Giữ phím An nhé, kéo đây. Thì có phải nó có khe không? Em nhìn thấy khe chưa? Dạ đúng rồi. Vậy thì lúc này thì các bạn chỉ cần tích đúc ra ngoài phát là các bạn đã có chia đều như này rồi. Đúng không? Đúng chưa? Cái này làm cho nó đỡ nặng cái mắt đi thầy. Đúng rồi, nặng cái mắt thì cho nó bớt đi. Và tất nhiên là nó vẫn là một cái miếng đấy nhưng nó không bị thô. Đúng không? Và cái độ dày nó có cần phải dày lên một tí nữa không để nó có tính đồng bộ này. Được chưa? Và cái này thì các bạn có thể chọn vào đây. Và cái này thì ở đây thì nó có giá trị là bạn chọn như thế này hay là chọn nó dày hơn bằng số 2. Đúng không? Em nhìn này chưa? Đấy, một cụm chữ của chúng ta. Và sau khi làm xong chúng ta quét qua cả hai, giữ shift quét qua tiếp theo phần này, Ctrl G. Chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và tích vào đây và căn vào đối tượng nằm giữa. Đúng chưa? Tất cả những cái tiêu chí của các bạn là như thế này thì bạn có thể cầm vào đối tượng này, copy ra ngoài và chuột phải chọn vào cho nó chui ra. Tại sao cho chui ra? Các bạn có đồng ý với tôi là ở đây nó có các thông số chỗ này không ạ? Nhìn này chưa? Cái này thông số máy tính. Rồi phải cho vào chứ. Đấy, mua máy tính này chúng ta hay để ý những cái này rất là quan trọng. Nên tôi sẽ cầm về, tôi cầm đây, tôi chọn một này. Tôi chọn một cái miếng màu đây, giữ Shift X, tôi biến màu xanh này. Sau đó thì tôi sẽ chọn vào cái miếng số 2 này. Ở cái miếng này thì tôi sẽ kéo dài đến đây này. Ở cái miếng số 3 thì tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi kéo đây là các bạn có thấy là người ta làm khá là bằng nhau về chiều cao không? Dạ vâng, đúng rồi. Rồi, sau khi đã chọn cả 1, chọn 2, chọn vào 3, được chưa? Tôi chọn cả 3 này, tôi ấn vào Shift X thì có phải nó trở thành xanh không? Tôi chọn phím A thì nó có các điểm chốt, tôi kéo ở đây. Mọi người có nhìn thấy nó bé hơn so với bình thường chưa? Alo? Dạ có ạ. Dạ. Rồi lúc này tôi chọn 1, chọn 2, chọn 3 thì tôi kéo bẹt cái này xuống một tẹo. Kéo bẹt nó xuống để làm sao nó không bị vừa rồi tôi vẽ cũng có thể là chưa chính xác. Đấy, ví dụ thế. Được chưa? Rồi, chọn 1, chọn 2, chọn 3. Đây là những đối tượng rời nhau. Và đã là đối tượng rời nhau mà muốn mà cho ảnh chui vào thì đối tượng đấy phải là một. Chọn 1, chọn 2, chọn 3. Chúng ta chọn vào Object, chúng ta chọn vào Compound Path. Cái này quan trọng nhá. Các bạn lưu ý rồi phần này nhá. Và chúng ta chọn vào Ctrl số 8. Và sau khi chọn vào Ctrl số 8 xong thì đối tượng trở thành một rồi. Thì bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là cho ảnh chui vào thôi. Chọn vào đối tượng số 1. Chọn vào đối tượng số 2 và chúng ta chuột phải, chúng ta chọn vào biểu tượng là gì? Make clip mark. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Và với cái hình này của các bạn là bạn muốn đặt lên trên đây hay là bạn muốn đặt ở dưới? Được chưa? Thì đấy là việc mà của chúng ta cần phải lưu ý. Ví dụ chúng ta muốn đặt vào vị trí này thì nó rất là hợp lý này, nhìn thấy chưa? Căn trái này, nhìn thấy không ạ? Hiểu cái này chưa đã? Và tiếp theo là cái 20 triệu này, poster thì rất là khó nhìn nên chính vậy mà tôi sẽ kéo lên xuống dưới một tí như này. Được chưa? Và lúc này thì cái việc của này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái miếng hình, tôi đặt một cái nét rất là mờ ở chỗ này. Đường chia cắt. Tại vì do làm máy tính nên là mình cứ làm theo kiểu phong cách nó hơi bị thẳng tưng, nó hơi bị khô chẳng hạn như này. Thì cái này thì tôi sẽ gõ vào giá trị là rơi tầm 30%, 20% để nó không phải, nhưng lại chia được cho các bạn là phần chính và phần phụ. Được chưa? Rồi. Sau khi đã làm xong thì bây giờ việc còn lại của các bạn là bạn muốn đặt chữ dưới hay là bạn muốn đặt hình ảnh phía trên, đấy là tùy của các bạn. Ví dụ có nhiều bạn thì các bạn sẽ chọn vào cái này, đẩy xuống phần phía dưới. Và toàn bộ tất cả những cái này
bạn sẽ đặt cho tôi giá trị bằng hình ảnh. Một hình để màu. Đây là các góc độ của máy tính, hoặc là có thể là một cái con chip bao nhiêu đó thì bạn sẽ phải chú thích trong cái hình ảnh đó, được chưa? Và tôi để vào đây là 3 cái bằng nhau, tôi chọn 1, chọn 2, chọn 3. Đây là bố cục cổ điển, rất là ổn định nha. Mọi người nhìn thấy chưa? Trước khi làm thì chúng ta cũng phải ổn định đã, rồi sau đó thì kéo ở đây, chia 3 khu rất là rõ ràng. Rồi sau khi chọn 1, chọn 2, chọn 3 thì chỉ cần chọn vào cái công cụ phím và vào góc nó làm tượng thôi. Chúng ta chọn nhanh thế là chúng ta có vào góc rồi. Nhìn không? Sau khi đã lựa chọn xong cái này thì bạn sẽ chọn vào file, rồi các bạn sẽ chọn vào phần plate. Thì không biết cái máy tính ở đâu thì chắc chắn sẽ liên quan đến cái của chúng ta chọn thông số đây. Các bạn sẽ chọn vào cho tôi cái đường dẫn là máy tính. Đây, máy tính của chúng ta chọn như này. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn đến cái file, rồi chúng ta chọn vào plate. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng nào cái đường link. Đấy, các bạn nhìn nhé. Ở trong cái phần đường link này thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây chúng ta có thể loa, chip rồi cái gì đấy tùy các bạn nha. Chúng ta sẽ phóng to, chúng ta xem cái con nào nó hợp lý. Ví dụ như chúng ta sẽ chọn một cái có thể tặng thêm cái bàn phím này. Đấy, ví dụ thế. Đấy, cái bàn phím này thì các bạn có thể gõ to cho tôi một cái, được chưa? Đấy, đây là quà tặng chẳng hạn thì mọi người có thể ấn vào bạn cho xuống dưới tất cả, chọn vào đây, chuột phải chọn vào make clip in box, được chưa? Ở trong cái phần đưa vào thì các bạn sẽ tích thúc vào đây cho tôi, và chúng ta sẽ phóng to này lên tí để cho nó không bị một vài cái nét mà nó không đúng, nó bị ảnh hưởng đến cái hình chính của mình, được chưa? Đó. Rồi một thằng. Sau đó cái đằng thứ hai tôi chọn vào file và tôi chọn vào paste. Tiếp theo lần thứ hai thì bạn sẽ không chọn cái này mà chúng ta sẽ chọn vào chuột. Đấy, tặng chuột, tặng các kiểu. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Đấy, con chuột này của các bạn thì bạn sẽ phóng to cho tôi một tí như này. Đó, cho xuống dưới tất cả, chọn đối tượng số 2, Ctrl số 7, tích đũ vào. Chúng ta sẽ dịch chuyển cho có trái để lấy được nhiều hình hơn. Được chưa? Rồi cũng tương tự như vậy, chúng ta chọn vào file và chúng ta chọn vào plate nhá. Chúng ta sẽ chọn một cái nữa, ví dụ như loa hay cái gì đó. Thì tôi sẽ kéo lại một tí như thế này. Máy tính này. Tôi sẽ cầm tôi kéo ở đây. Ở đây nó có một cái tản nhiệt, cái gì đấy. Ok, backlight. Tại vì nó có nhiều ở đây. Ví dụ như các bạn có thể chọn một cái CPU chẳng hạn. Tại vì đáng nhẽ là cái đấy nó sẽ nằm một cái khác, túi chống xước hay cái gì đấy. Nhưng tóm lại tôi không có nên tôi chọn cái này. Được chưa? Ở đây thì các bạn lưu ý cho tôi, lúc này tôi sẽ rút kinh nghiệm cho bạn nhé. Thu nhỏ xuống dưới này, chọn vào đối tượng số 2 và Ctrl số 7 này. Tặng này, xong rồi công nghệ này tùy theo tính chất của các bạn. Hít đúc vào đây và chúng ta sẽ cầm, chúng ta kéo được. Đấy, một chip của các bạn. Các bạn có đồng ý với tôi là trong trường hợp này hai cái hình của chúng ta là hai cái bên tay phải là màu đen nữa không? Alo? Cái này mình đổi thứ tự cho nó hợp. Đúng rồi, cái này vào giữa. Được chưa? Vậy thì ví dụ như tôi vào giữa như này, được chưa? Tôi sẽ cầm cái đối tượng này, tôi sẽ đẩy ra bên này, được chưa? Rồi, chọn 1, chọn 2, chọn 3 rồi. Chúng ta dùng công cụ Shift F7 thì trong cái công cụ Shift 7 nó có một lệnh là căn chỉnh này, nhìn thấy đều nhau chưa? Ấn vào đây đều này. Đó, thấy đều không? Các bạn thấy không? Alo. Dạ vâng ạ. Rồi, tiếp theo sau khi đã làm xong được cái phần này thì các bạn nên lưu ý cho tôi là ở cái rìa của chúng ta nó có cần phát sáng không, thì các bạn chọn 1, chọn 2, chọn 3. Chúng ta chọn vào Effect, chúng ta chọn vào Style và chúng ta chọn vào Underground, chính là làm hiệu ứng bên trong. Tôi nhìn hiệu ứng bên trong chưa? Và cái hiệu ứng này thì các bạn nhớ một điều rằng là tôi sẽ chọn một cái màu đó là tên là vàng để đúng theo thương hiệu. Và phần thứ hai, sau khi đã màu vàng xong thì tôi sẽ chọn một cái thuộc tính là tôi chỉ để khoảng 20 thôi. Mọi người có nhìn thấy nó hơi phát sáng không ạ? Alo. Dạ có ạ. Dạ. Rồi vậy thì 20 đủ hay là chúng ta sẽ lên một cái tròn là 30 chẳng hạn như này. Đó, các bạn nhìn không? Các bạn có thấy rằng này hiệu ứng của chúng ta vẫn bắt mắt như bình thường đúng không? Alo, hiểu cái này chưa? Nó sáng á. Dạ vâng. Đấy, vậy thì sau khi đã làm xong thì cái background này có cần phải công nghệ không? Hay là chỉ như thế này là đủ rồi?
Đấy, thì đây là một trong những cái cách sắp xếp mà bình thường mà các bạn đã làm rồi. Và tất nhiên là địa chỉ điện thoại thì các bạn sẽ phải làm cho tôi một thao tác là tích đúp vào đây. Tôi sẽ copy cái chữ này, Ctrl C. Sau đó thì chúng ta sẽ Ctrl V đây. Có những phong cách thì chữ chúng ta đặt bình thường rõ ràng thôi. Chúng ta ghi địa chỉ đây. Chúng ta ghi 2 chấm này. Chúng ta sẽ gọi là 68 Lê Văn Lương. Đấy, hôm trước thì con làm cái này rồi. Hà Đông Hà Nội nhá. Đấy, ví dụ trường hợp mà chữ của chúng ta bị như này thì tất nhiên chúng ta chọn vào text và chúng ta chọn vào cái biểu tượng, và cái này nó tất nhiên nó làm cho mình hết tất cả thứ giấy rồi, mình thu nhỏ lại. Được chưa? Và tất nhiên là phải có số điện thoại rồi, đúng không ạ? Đấy, thì việc của các bạn sẽ phải làm những thao tác giống tương tự như vậy để làm ra một cái hiệu ứng. Hoặc là các bạn sẽ đảo chiều cho tôi là cái này trên và cái này dưới có được không? Được không ạ? Trước khi giá trị mà các bạn đây là quà tặng chẳng hạn. Đấy, ví dụ thế. Được chưa? Màu chúng ta như này. Và chúng ta cũng có thể thay đổi đấy nhá. Vậy thì lúc này tôi đã dạy cho bạn hai cái chiêu thức, đó là gì? Về một cái xử lý bằng hình ảnh kéo màu. Một cái này tôi sẽ làm về cái mảng máy tính cho các bạn. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và với những cái nền này thì các bạn nhớ là khi poster của chúng ta khi đặt ấy, thì phải đặt trên một cái nền rất là đậm hoặc nền cực kỳ sáng thì các bạn sẽ thấy nó cực kỳ có hiệu quả. Mọi người nhìn này chưa? Alo. Dạ có thầy ạ. Thì đây là một trong những cái cách mà tôi hướng dẫn cho các bạn hôm nay. Tất nhiên là pen của chúng ta không đi hết, bởi vì làm sao? Nếu mà dạy kỹ thì sẽ phải dạy theo cách như vậy. Đây, các bạn nhìn chưa? Nó có tính đồng bộ, nó có kéo màu, nó có xử lý hình ảnh, nó có đặt về chữ. Và hôm nay tôi đã mở rộng cho các bạn một vài cái tính năng về chữ để chúng ta đặt vào các cách điệu rồi. Và tất cả những cái việc cách điệu như này người ta làm trên Inode là tốt nhất. Nên chính vậy mà Photoshop và Inode chúng ta phải kết hợp nhau lại thì mới tạo ra những cái phiên bản thiết kế nó mang tính chất ổn định. Có nghĩa là nó rất là giống người đi làm. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo. Dạ. Đó, rồi. Ok, với cái bài pen đầu tiên chúng ta đã ăn pen như này thì chúng ta có ý kiến gì? Hôm nay tôi đã đồ cho bạn một tí rồi, nhưng tất nhiên là sau này chúng ta sẽ phải còn đồ nhiều nữa. Chúng ta sẽ đi tiếp tục đến pen số 2 là pen. Hôm nay chúng ta đi được 2 điểm. Chúng ta sẽ có pen 3 điểm rồi. Chúng ta sẽ có pen 4 điểm. Chúng ta có pen đường cong. Thì chúng ta buổi sau chúng ta sẽ học về tiếp tục về công cụ pen. Ok. Rồi, mọi người còn có câu hỏi gì không nhỉ? Cho em hỏi thầy. Em nói đi. Sao làm thấy cái hình đưa vô cái background thầy, sao hình nó bị mờ thầy? Cái hình nào bị mờ em? Cái hình của hai người đàn ông này, cái đồng hồ thầy, em thấy nó bị cái khuôn mặt nó bị sáng sáng thầy, bị nhám nhám sao á? Nhám nhám à? Rồi bây giờ thì chúng ta cái khung mặt bị nhám nhám. Dạ. Nó bị như này đúng không? Hay là nó bị phóng to như này? Khi mà em phóng to nhá, em nhìn thấy phóng to chưa? Ảnh có sao đâu, nhưng mà khi mà mình nhìn không phải đúng kích thước thật của nó thì nó sẽ bị như này, cảm giác bị vỡ, em nhìn thấy không? Đó nhá. Còn bản thân thì cái kích thước thật của nó thì rất là to. Đấy, và các bạn nhớ một điều rằng khi mà các bạn làm thì phải làm rất là chỉnh chu và xếp nó trở thành một cái thư viện của mình. Và thư viện của mình để sau này khi mà có những khách hàng người ta sẽ chọn cái phong cách của mình thì mình sẽ chọn nó. Được không ạ? Rồi, còn câu hỏi gì nữa không ạ? Alo? Dạ không rồi. Nó không được. Rồi, dạ không thầy. về nhà các bạn sẽ sáng tạo với một vài chủ đề liên quan đến máy tính. Rồi các bạn sẽ liên quan đến về giày thể thao. Rồi các bạn sẽ chọn về những chủ đề liên quan đến xe máy, phân khối. Thì có thể là chọn theo phong cách này. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo? Dạ hiểu ạ. Rồi, còn bạn nào có ý kiến gì nữa không nhỉ? Alo? Nha, các... Rồi.
Không được. Dạ không Các thầy bạn ơi. lưu ý cho tôi là khi đánh nội dung vào thì đầu tiên là phải đánh rõ đã. Phần thứ hai chúng ta chỉ dùng khoảng 2 phông thôi, không nên dùng 3 phông. Và thứ ba nữa là hãy chọn phông nó theo phong cách của cái mà mình đang muốn hướng đến, được không ạ? Alo, cả nhà mình nghe được điều đấy chưa nhỉ? Dạ vâng ạ. Chứ đừng có sáng tạo bằng cách là mình tự nghĩ ra nó như thế này nó đẹp theo con mắt của mình nhưng mà lại không phù hợp. Vậy để muốn có kiểm định cái việc đó thì các bạn sẽ phải đi sưu tầm, trước khi làm về một thiết kế phải sưu tầm cho tôi khoảng 3 cái banner, 3 cái poster để nói về cái thương hiệu đấy như thế nào, cách thức người ta xử lý như sau. Thì lúc này chúng ta mới có được tiêu chí đấy chứ, đúng không ạ? Các bạn hiểu cái này chưa Dạ nhỉ? vâng ạ. Đó. Dạ Nha. vâng. Đây, các bạn nhìn này, ở đây nhá, ví dụ như chúng ta có thể là chọn vào một cái page này. Chúng ta sẽ chọn vào một cái D này. Tôi sẽ cho các bạn xem một cái ổ D. Chúng ta sẽ cho đây. Chúng ta sẽ có một cái phong cách này. Ví dụ nha, các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó có một cái nền tảng mà khi làm về thiết kế thì chúng ta cũng phải ngồi chúng ta phân tích được. Có nghĩa là đầu tiên mình chép, đồng ý không ạ? Nhưng sau khi chép xong mà nghe được một người ta có kiến thức, người ta phân tích cho bạn như này thì lần sau mình biết là tại sao nó đẹp và tại sao nó xấu, đúng không ạ? Thì nhớ nhá, nào đây này, các bạn có thấy rằng có rất nhiều người khi làm về thiết kế thường là khi có một cái hình ảnh của sản phẩm thì cứ cái gì nó phải chui vào đúng bên trong cái khổ giấy không? Phải lọt thỏm bên trong khổ giấy không? Đúng chưa? Đúng rồi. Vậy thì các bạn lưu ý cho tôi là nếu mà làm như vậy thì có một số trường hợp sản phẩm nó sẽ bị bé quá, đúng không ạ? Vậy thì người ta sẽ có phong cách là ăn 2/3 giá trị sản phẩm đấy, thò đấy. Ví dụ cái bánh ngọt, đây là trường hợp bánh ngọt thì có thể ok được nha. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi, phần thứ hai nữa là các bạn để ý cho tôi là cái phông chữ mà chúng ta chọn phải là phông chữ gì? Có chân đi với không chân. Đúng cái phông chữ có chân và không chân chưa? Trường số 1 nhá. Thứ ba nữa là cái này nó cảm giác là gợi cho một cảm giác mát lạnh. Rồi tuyết tiết các thứ thì các bạn có thấy rằng ở đây nó có một tiêu chí là liên quan đến sừng hưu rồi đã gợi cho người ta một cái cảm giác đấy không ạ? Và tông màu nó phải lạnh không ạ? Vâng, ra cái màu nữa. Vâng. Rồi. Tiếp theo nữa là ở đây nó có một cái giá trị về kéo màu cho các bạn. Trên thì có sừng hươu là màu xanh đậm kia thì ở dưới nó cũng có kìa. Bạn có nhìn thấy cái điều đấy không ạ? Rồi, cái trường hợp bên tay phải của các bạn là cái chữ màu cam viết trên thì ở dưới nó cũng có màu cam là 8 giờ ngày 26 tháng 12 2017 kìa, nhìn thấy không? Cái này đối xứng. Đấy, nó gọi là kéo màu nha. Ok. Và đây người ta còn có một cái giá trị là ghép giữa thật và ảo. Cái bánh là thật, nhưng mà tất cả những tiêu chí của những cái người kia là búp bê, là mô hình. Vậy thì người ta sẽ tương phản giữa thật và giả, giữa thật và mô hình. Em hiểu cái điều ấy chưa? Các em sẽ bắt gặp ở rất nhiều nơi về thiết kế người ta làm theo phong cách đấy. Ví dụ người ta làm về bánh pizza hoặc là mì Ý, ví dụ như là tháp mì Ý thì vẽ bằng vẽ nhá. Nhưng mà gói mì thì gói mì thật. Rồi chúng ta sẽ đi đến Hà Nội thì ví dụ như là tháp rùa thì bằng vẽ đằng sau, nhưng background phía trên lại là người thật. Đấy, vậy thì đấy là giá trị về tương phản. Các bạn lưu ý cho tôi điều đấy nhá. Và chữ thì thường các bạn có thấy là căn giữa thì nó rất là đều không ạ? Các bạn nhìn nha, nó ổn định đúng không? Alo? Dạ vâng. Cái này, trời ơi, cái hình thứ hai á là ở trên chữ căn giữa nhưng mà ở chữ ở dưới lại căn phải, căn trái. Đúng rồi, thì... bởi vì nó là đăng đối giả. Là sao hả thầy? Có nghĩa là nếu nó tuyệt đối thì trên và dưới nó đều căn vào giữa hết đúng không? Dạ. Nhưng đăng đối giả là nó chỉ là một phần thôi. Phần chính thì nó vẫn là, em nhìn thấy trục chính của chúng ta vẫn là có đi từ trên xuống dưới chưa? Nó vẫn cân đối. Còn những cái biểu tượng kia nó nhỏ, nó không đủ để mà kéo toàn bộ tất cả cái này bị lệch được nha. Em hiểu cái đấy chưa? Dạ. Dạ vâng ạ. Ok, bài hôm nay tôi sẽ dừng ở đây. Hy vọng rằng các bạn về nhà, các bạn sưu tầm cho tôi rất nhiều thể loại phông chữ và các cách thiết kế khác nhau để chúng ta làm ra mà có sự sáng tạo. Tất nhiên các bạn sẽ có sự sáng tạo rất tốt bởi vì các bạn còn trẻ chẳng hạn. Và tôi có sự chỉnh chu và ngăn nắp thì tôi sẽ ráp lại hai cái đấy để tạo ra một phiên bản cuối cùng để chúng ta cùng tiến lên nhá. Các bạn hiểu cái này chưa?
Dạ vâng ạ. Ok, không có gì thì chúng ta sẽ kết thúc bài giảng ở đây và tôi sẽ render và sẽ gửi lại cho các bạn. Bài hôm nay thì chúng ta sẽ thiên về phần xử lý về kỹ thuật hoàn toàn trên Linux mà có thể cảm giác giống như là Photoshop. Các bạn hiểu cái này chưa? Tất nhiên hôm nay Dạ thì vâng chúng ạ. ta cũng chưa có nhiều về cái cách thức về đưa hiệu ứng vào như thế nào, được chưa? Ok, và việc còn lại của chúng ta là CSS cái này nhá. Rồi bye bye, nếu không có ý kiến gì thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn nhá. Buổi sau chúng ta gặp nhau vào thứ 6. Chào mọi người ạ. Vâng, em cảm ơn thầy. Ok, bye bye mọi người.